are doing the last subject already. Finished today. Will finish today, and then after that they will know the result. Some of our coaching is doing today. Okay, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Alright. Các bạn đã có lịch đi học lại chưa các em? Tức là chúng mình đã có lịch bắt đầu khai giảng chưa? Các bạn ghi cho chị lịch khai giảng của chúng mình là bao giờ, khoảng thời gian bao giờ chúng mình sẽ quay trở lại. 17 tháng 8. Nghĩa là tuần sau rồi đúng không nào? 17 tháng 8 và 1 tháng 9. Có những bạn sang đầu tháng 9 bắt đầu mới học. Ok. Các bạn viết vào nhá để chị Hiền có thể nắm được 21, 18, 19, 19. Rồi. 31 vào nhận lớp. Tốt, 23. Tức là thời gian học và học của chúng mình không có đồng đều cho lắm đúng không nào? Tức là có bạn này sớm hơn, có các bạn muộn hơn một chút. Thế nhưng chị nghĩ là muộn nhất sẽ là vào ngày khoảng mùng 5 tháng 9 là muộn nhất rồi. Đúng nào? Ok. Em đầu tháng 9 nhập học đại học. Chúc mừng em. Ok, em được nhận vào trường đại học nào rồi? Right. Em học từ mùng 3 tháng 8 để Nguyên chị Hiền check xem nhá, xem là hiện tại bây giờ ok 105 rồi. Và chúng mình sẽ chờ các bạn vào đến bên trong. Và các bạn nhớ là check in, chúng mình check in để mà phía bên văn phòng sẽ có thể là điểm danh cho các bạn, đảm bảo là chúng mình tham dự đầy đủ toàn bộ tất cả. Ok. Chị nghĩ rằng là thầy đang chờ để có thể được lên hình rồi. Vậy thì các bạn sẽ gửi một lời chào đến thầy nhá. Ok. Hello Dr. Come. Hello. Hi, good afternoon everybody. Chào tất cả các bạn. Hello, good to see all of you. How have you been? Chúng mình thế nào? Dạo gần đây các bạn đã làm sao? Yeah, it's been not too long. Cũng không quá lâu đúng không nào? And so today, well, hello, hi, hello, good afternoon, hi. Okay, good. What did they say? Xin phép cho Đức, there's one boy now is doing the test, so maybe they will watch again. Okay. I understand that today is the important day for the people who is doing the high school test. Thầy biết rằng là một số các bạn nếu như học cấp 3 thì ngày hôm nay sẽ là một ngày rất là quan trọng, ngày cuối cùng rồi. So some of the topics I'm going to talk about is related to those, but then I think maybe I will wait for a little bit longer to share with you all the other details. All right. Bởi vì ngày hôm nay thầy cũng sẽ chia sẻ về một số những chủ đề liên quan đến về phần thi cử, thế thì và một số những phần khác nữa. Thế nhưng mà thầy sẽ dành một chút thời gian lâu hơn nữa để có thể nghiên cứu sâu hơn về chủ đề cho các em trước khi mà thầy nói. Thế nhưng mà ngày hôm nay thầy cũng đã chuẩn bị một số những cái chủ đề để có thể chia sẻ cùng với các em. So today's session will last for about 2 hours. Chiều ngày hôm nay lớp học của chúng mình sẽ kéo dài trong khoảng là 2 tiếng. And first, for those of you who have finished the exam, it's a time to take a break. Với những bạn nào mà chúng mình đã thi xong xuôi hết tất cả mọi thứ rồi, thế thì rõ ràng thời điểm này là thời điểm mà chúng mình nghỉ ngơi. Alright. So, how are you doing? Các bạn đang nghỉ ngơi như thế nào? That is a very challenging question, yes or no? Đấy là câu hỏi hơi thú vị nha. Alright. So, what I wanted to say is that the people asked me a number of questions. Có một số các bạn có gửi câu hỏi đến với thầy. So one of the questions is that what are I always talk about school life is probably the most important. Thầy luôn luôn nói đến là cuộc sống thời học sinh, cuộc sống khi mà chúng mình vẫn còn đang đi học, đấy có lẽ là thời điểm khá là quan trọng. School life is probably the most important. Có lẽ đó là thời điểm quan trọng nhất. And because
But then people always say school is to prepare for the future. Thế nhưng người ta hay nói là học là để chuẩn bị cho tương lai của mình. So I have got two aspects of it to talk about. Vậy thì thầy có hai cái khía cạnh để nói về. The first thing is that I think it is partly true. Thầy nghĩ rằng là câu nói đó một phần nó đúng thôi. But on the other hand, nhưng một khía cạnh khác, I think we should enjoy the process of this 22 years. Thầy nghĩ rằng là trong khoảng 22 năm chúng mình phải đến trường, chúng mình học thì đáng nhẽ nên là cái thời điểm các bạn sẽ tận hưởng cái đời sống học sinh sinh viên của mình. Some people will say, okay, I work very hard now to prepare myself for the future. Một số các bạn sẽ nói rằng là bây giờ mình cần phải chăm chỉ để chuẩn bị cho tương lai của mình. And they don't enjoy this part of their life. Thế nhưng các bạn cũng không thích là thời điểm hiện tại bây giờ mình phải đi học rất là vất vả. So let's do this. Vậy thì chúng mình sẽ cùng làm Let's get very clear that for the first 20 years we prepare for our future. Trong vòng 20 năm đầu tiên rõ ràng chắc chắn các em phải biết rất rõ là chúng mình chuẩn bị cho tương lai của mình. But at the same time we enjoy the process. Nhưng cùng lúc đó là chúng mình sẽ tận hưởng cái quá trình học tập. So in other words, we enjoy the process of preparing for our future. Điều đấy cũng có nghĩa là chúng ta đang trong quá trình mình tận hưởng quá trình chuẩn bị cho tương lai của bản thân. Alright. So how do we do? Why is that important? Và tại sao điều này là quan trọng? If you look at our life, nếu như chúng mình nhìn vào trong cuộc sống của chúng mình hiện tại bây giờ, many of us spend about 20 years. 20 to 22 years. 20 to Some people up to 25 years. Yes. So we spend about 20 to 22 years of our life in school, in learning. Chúng mình dành ra từ 20 cho đến 22 năm ở trên trường để chúng mình học tập, chúng mình học hỏi. And if we have 100 years of our life, nếu như mỗi một người chúng ta đều có 100 năm để sống, that means to say we spend how many percent? 20%. 20%, 1/5 of our life. Nghĩa là chúng ta dành ra 20% cuộc đời của mình, 1/5 cuộc đời của chúng mình để học, để đến trường ấy. 1/5 of our life. 1/5 cuộc đời của chúng mình. And in studying, in learning, in preparing. Để học hỏi, để chuẩn bị cho tương lai, để chuẩn bị cho chính cuộc sống của mình. Alright, so I think if we spend 1/5 of our life, then we should also enjoy this process. Thế thì thầy nghĩ rằng là với 20 năm đó hay là với 1/5 cuộc đời đó của mình thì chúng ta nên tận hưởng cái quá trình này hơn là về việc là chúng ta cảm thấy khó chịu. But not all the people are so fortunate to be able to enjoy the process because they might get stuck into all the other things. Thế nhưng không phải tất cả mọi người đều may mắn rằng là tận hưởng được quá trình thời học sinh sinh viên của mình, bởi vì các bạn đang bị vướng vào những vấn đề khác trong cuộc sống của mình. So, how to enjoy? Làm như thế nào để có thể tận hưởng cuộc sống của mình? How to enjoy the process? Làm như thế nào để tận hưởng quá trình học tập của mình? So to enjoy the process is always because you know the direction. Thứ nhất, mình tận hưởng được quá trình là bởi vì chúng ta biết rõ được hướng đi của mình. So let me just repeat. Để nhắc lại này. The first 20 years of our life is very important. 20 năm cuộc đời đầu tiên của chúng ta rất là quan trọng. We must enjoy the preparation of our future. Chúng ta sẽ cần phải tận hưởng quá trình mà chúng ta đang chuẩn bị cho tương lai. I can say this because I'm past how many more than half of a person's life that they can live if they live 100 years. Nếu như mỗi một con người chúng ta sống được khoảng 100 tuổi thì đối với thầy thì thầy đã sống được hơn một nửa cuộc đời rồi. I can look back and say what I'm telling you right now. Thì thầy có thể nhìn lại và nói được những điều này với các em. So, the first 20 years of our life, it is very important. And what happened is that a lot of the people after the first 20 years, vậy thì với rất nhiều người sau khi mà 20 năm đầu tiên, they do not continue to learn. Các bạn thì không có tiếp tục học. They do not continue to grow. Người ta không tiếp tục phát triển. And many people just go through life just like that. Và rồi rất nhiều người sau khi dừng đến khoảng 20 tuổi rồi, họ cứ tiếp diễn cuộc đời của mình cứ thế thôi, hàng ngày cho đến khi họ chết. But it's usually this first 20 years, many of the children will hate the parents for actually pushing them to do all their best. Thế nhưng thông thường là khoảng 20 năm này là thời điểm mà các con không có yêu thích, tức là không
có thích cái việc mà ba mẹ bắt ép mình là phải đến trường, phải học, phải có kết quả tốt. So I don't think it is. I like to suggest it is no longer a time that parents actually push us, force us to do some of the things. Vậy thì đây sẽ không còn là cái thời điểm mà bố mẹ các em thúc đẩy mình hay là ép buộc mình làm những cái việc này nữa. And it is more so of like how are they guiding us so that we can move forward. Nhiều hơn là về việc là ba mẹ đang hướng dẫn mình là làm như thế nào để mình có thể tiến lên. One of the lessons that I learned from the high beam. Một trong số những điều mà thầy đã học từ cái high beam, các bạn còn nhớ high beam không? Trong cái COE của Super Teen á. In the Super Teens, when maybe there are some of them who are smart kids, they may not know about the high beam yet. It's for the Super Teen. Okay, for the Super Teens, you probably know about the high beam now. Với những các bạn mà chúng mình học Super Teen rồi thì chúng mình sẽ biết được cái high beam, tức là chúng mình lên trên cái tầng thứ 3 của giàn giáo và chúng mình sẽ cần phải đi qua cái thanh giáo cao nhất ở trên đấy. So when you start moving out, khi mà các bạn bắt đầu bước chân ra ngoài cái thanh gỗ, when you start moving out, you have somebody who is actually pointing the finger to you. Thì mình nhìn thấy là hướng bên kia cuối đường chúng mình có một cái người đưa ra cái ngón tay cho các bạn. Asking you to focus on it. Luôn luôn yêu cầu các bạn là phải tập trung vào trong ngón tay của mình. So you notice that we only do a number of things. Vậy thì mình để ý thấy là trong cái hoạt động đó có một vài điều. I show you the way that the moment you go up there, you stretch out your hand, you look straight and you keep moving. Và thầy mới nói, thầy mới hướng dẫn các em là nếu như các em đã đi lên trên cái high beam đấy rồi, chân để theo hình chữ T, rồi xong sau đấy tay dang rộng và nhìn thẳng và chỉ có tiếp tục đi thôi. So the word was keep moving, keep moving, keep moving. Vậy thì từ mà chúng ta hay sử dụng là gì? Là keep moving, tiếp tục đi đến tận cuối cùng. And then look at your target. Nhìn thẳng vào trong mục tiêu. And that's all. Và thế thôi. And probably one more sentence is all the way. Và có thể thêm một câu nữa là đi đến tận cuối cùng. Why do we do that? Tại sao chúng ta lại làm điều đó? Because life is like on the high beam. Bởi vì cuộc sống của chúng mình giống như là ở trên high beam. So when you walk onto a high beam, nếu như các em đi trên cái thanh gỗ cao đó, if you don't look at your target, nếu như các bạn không nhìn về hướng mục tiêu của mình, and you look down, mà các bạn nhìn xuống phía dưới, and most of the people will panic. Thì hầu hết rất nhiều người họ cảm thấy hoảng loạn. Most of when they panic, they may actually don't want to move forward, and they have all the ideas that comes in. Khi mà hoảng loạn thì thời điểm đó không muốn đi tiếp, rồi cũng cảm thấy rằng là có rất nhiều những suy nghĩ tiêu cực đến. So what we wanted them to do is to just look at the target. Vậy thì điều duy nhất mà thầy muốn các em làm khi đứng ở trên cái con đường đó là nhìn vào trong mục tiêu của mình để rồi đi. The same thing applies to our life. Cũng tương tự như vậy trong cuộc sống của các em. If you do not have a direction, nếu như các em không có hướng đi của mình, if you don't have a direction, you look down, you look at the problem. Và rồi các em nhìn xuống và các em chỉ nhìn vào những vấn đề của mình thôi. The problems that you see right now is always more scary. Những vấn đề mà chúng mình nhìn trên cái con đường đi này của mình thông thường nó rất đáng sợ. And when the target that you look at, when you have a target to move towards, and the problems that you have with you right now under your feet, it is not so scary. Và đối với cả khi chúng ta liên tục nhìn thẳng, nhìn vào trong hướng mục tiêu của mình và tiếp tục đi tiếp thì chúng ta sẽ không để ý đến toàn bộ tất cả những vấn đề ở phía dưới chân mình và nó sẽ không đáng sợ đến như vậy nữa. So the lesson was that if you have a big target, the small problems that you have right now is not challenging. Nếu như chúng ta có mục tiêu, chúng ta có hướng đi rõ ràng của mình thì lúc đó những vấn đề của mình nó không còn quá lớn, nó không phải là vấn đề với chúng ta nữa. So we want you to just look forward. Vậy thì thầy muốn rằng là ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào các em cũng sẽ cần phải nhìn thẳng và đi tiếp. So what I would like you to write down is probably this sentence. Vậy thì có thể thầy muốn các em sẽ viết xuống cái câu này. And can somebody key into the chat? Các bạn cũng sẽ key in ở trong phần chat luôn cho chị. Okay. Nào. The sentence is, câu nói đó là direction is more important than activities. Direction is more important than the activities. Các bạn viết xuống. Than activities. Hướng đi quan trọng hơn là các hoạt động. Các bạn viết xuống đi. Direction is more important than activities. Yes. Các bạn viết xuống nhá. Chúng ta viết xuống. Oh, thank you so much. Chúng ta viết xuống và rồi xong sau đó là chúng ta cũng sẽ viết xuống notebook của mình. Thank you. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn. Thank you. How to say that in Vietnamese?
Somebody translate that into Vietnamese for Các me. bạn viết ra tiếng Việt đi nào. Hướng đi quan trọng hơn là các hoạt động. All right. Now, why direction is more important? You see, once you have a very clear direction, then the activities is not so scary. That's number one. Một nghĩa là gì? Nghĩa các bạn có thể viết xuống phần giải thích như thế này nhá. Nghĩa là một khi chúng ta có hướng đi á, thì lúc đó chúng ta chỉ có đi thôi, và những cái hoạt động xung quanh, những cái điều mà làm cho chúng ta sao nhãng xung quanh nó không cảm thấy đáng sợ nữa. On the other hand, và một cái hướng khác, you can be very, very busy doing all kinds of activities, get involved in all kinds of organizations. Mình có thể rằng là rất là bận rộn, có vẻ như là mình tham gia vào các hoạt động này, các hoạt động kia, các tổ chức này, các tổ chức kia. That will not lead you to what you want to. Và những cái điều đó chúng ta làm nhưng lại không giúp chúng ta dẫn đến được điều mà chúng ta mong muốn. I give you one example. Thế cho các bạn một ví dụ nhá. One example is that many of us have friends. Rất nhiều chúng mình ở đây các bạn. Right? Đúng không? Many of us have friends. Rất nhiều ở đây chúng mình các bạn. So many of us also know that it is important to have a lot of friends. Và rất nhiều các bạn ở đây chúng mình cũng hiểu được một điều là rất quan trọng là cần phải có bạn. Is it true that it is important to have a lot of friends? Có đúng không là chúng mình cần phải có nhiều bạn? Trả lời đi. How many of you say it's true it's important to have? Các bạn nào đồng ý? Raise your hand. Đồng ý thì chúng mình nói là it is true, chúng mình viết. If it's true, raise your hand. Giơ tay. True. Đúng không? True đúng không? True. Bạn đồng ý đấy nhá, đấy là với những bạn nào chúng mình đồng ý thì chúng mình ghi true. Thank you. Cảm ơn các em. I want to tell you the answer is half true. Nửa đúng thôi. It's only half true. Chỉ có nửa đúng thôi. That's very important. Rất là quan trọng nhá. For those of you who are type 2 and for those of you who have lots of friends. Nếu như với những bạn nào mà chúng mình thuộc nhóm nhân cách số 2 hoặc là chúng mình có nhiều bạn ạ, half true, thì nó sẽ chỉ có nửa đúng thôi. Why? Tại sao? Because when we have a lot of friends, bởi vì nếu như chúng mình có rất là nhiều bạn, when we have a lot of friends before 18 years old, nếu như các em có rất nhiều bạn trước 18 tuổi, now many of these friends will become a distractions. Thì rất nhiều những người bạn của mình sẽ trở thành một mối phân tâm, tức là làm cho mình bị xạo nhãng mục tiêu của mình. Yes or no? Đúng không? When you have friends, what do you do? Khi mà các bạn mình có một nhóm bạn thì mình sẽ làm gì với cái nhóm bạn đấy? So when you have friends, you go to your friend, hey, study. Liệu các bạn có đến và nói với cả bạn của mình, này mày học chăm và các em có làm như vậy không? Learn a new language. Hay là học ngôn ngữ mới đi. Exercise. Hay là tập thể dục đi. Study your physics. Hay là học vật lý đi. Please make sure that you are good in your computer. Hay là nhớ rằng là phải học giỏi máy tính vào. Do you do that to your friends? Các em có làm liên tục như vậy bạn bè mình không? Very few, yes or no? Đó là ý đúng nào? Now, so what happened to us is this. Thế thì với chúng mình là như thế này. When we have friends, khi chúng mình có bạn, friend must hang out. Bạn đi là phải đi chơi. Hang out. What do we do when we hang out? Đi chơi thì làm gì? Coffee. Have coffee. Uống cà phê. Bubble tea. Bubble tea. If you love me, buy me bubble tea. Yêu nhau thì uống trà sữa, đúng right. không? What else? They go to the souvenir shop. Souvenir shop. Yeah, it's like the small little thing. Okay, the girls will do. Boys don't go there, right? Boy will go to the internet. Go playing games. Oh, go to the lunch cafe. Not cafe, but a shop that have the net shop. You know the net? Do you call it net shop? What do you call that? Meaning to say that they go there, they have so many computers, and then they go there, they play the games on. I see. Okay, so that they play the LAN game. Net coffee. What is net coffee? Net coffee is a place that actually they play the computer games. Thank you. I learned one new word, net coffee. Okay, so you go net coffee. Let's talk about the boys first. Boy will go and hang out. Net coffee. What else, boy? Tell me. Còn làm gì nữa? Con trai mà đi chơi với nhau chúng mình làm gì nữa? Chúng mình ngồi play sports. Play sports. Chúng mình chơi thể thao. Go to cinema. Đi xem phim. Luckily we have COVID, so we cannot go cinema. May là chúng mình đang bị COVID cho nên chúng mình không đi xem phim. Bake cakes. Nướng bánh á. Con trai nướng bánh. For boys or for girls? Con trai. Watch movies. That's right. What else? Play football. Play football. Gì nữa? Eat food. Yes, must eat. And then? Gì nữa? Chase after girls. Có ngồi ngắm gái không? Có ngồi. Rồi. Okay. But for girls, what do you do, girls? Go to souvenir shop. Con gái thì chúng mình hay đến những cái đồ lưu niệm, những cái cửa hàng dễ thương xinh xinh ấy, đúng không? Sit down and paint the fingernail. Rồi đi làm móng.
What else? Mà Do the hair. Gossip actually. Gossip. Oh, okay. Ngồi tám chuyện. Baking. Rồi nướng bánh. Vietnamese people bake cakes or not? Việt Nam mình ít khi nướng bánh, tức là mình cũng ít khi mình nướng. Nếu như bạn nào mà biết nướng, bạn nào biết nướng hoặc là bạn nào mà có bếp thì chúng mình Okay, nướng. fashionable to do. Shopping online. Yeah, I think this is what happened to them now. They will take the phone and then begin to show to their friend, oh, this shop, whatever shop. Yeah. Or they do the window shopping. Window shopping and look at the nice clothes. Yes, đi đến những cái trung tâm thương mại không mua đâu nhưng mà cứ đi xem rồi đi xem quần áo kiểu như vậy đúng không? And look at what cream they can apply so that they have more pimples. Rồi để xem là mua những cái hãng sản phẩm đồ gì bôi lên mặt để mà cái mặt của mình nó có nhiều mụn hơn. Okay, so this is called hangout, right? Thì đấy được gọi đi chơi đúng không? So as friends, so at our age, below 18 years old, what do we do? We so-called hang out. Dưới 18 tuổi thì chúng mình có bạn bè chúng mình đi chơi với nhau. And we don't hang out together, then we go home and then we go online and chat. Chúng mình không đi chơi với nhau thì mình mà có ở nhà thì mình sẽ chat chít với nhau. We don't chat, then we go in and begin to send each other, yes, go to all those places. And then we go to... Actually, they go to the houses also. They visit the houses. Oh, they visit the houses. They sit there for the whole day. Sit there whole day. Can stay overnight or not? Some of them can stay overnight. Okay, so that's not a very good idea anyway. Thế thì chúng mình hay sang nhà nhau ngủ đúng không? Wait, let me go on. So we do this number of things. But what happened? Yes, sleepover. So what do? We do all this, and what happened is that it takes away one important resource. Thế thì khi mà chúng mình làm tất cả những cái này á, thì lấy đi mất một cái nguồn lực rất quan trọng với tất cả mọi người. What is the important resource? Cái đấy là gì ạ các em ơi? Time. Hey, you are good. Đúng. That's right. You take away the time. Mình lấy đi mất thời gian của mình. The most important resource. Đấy là nguồn lực quan trọng nhất. But then what happened next? Thế nhưng tiếp theo sẽ là gì? It takes away the time to actually to develop a skill. Lấy đi mất thời gian, mình lãng phí mất thời gian của mình để phát triển một kỹ năng cá nhân. Take away the time. Okay, maybe he say it's time to study in the friend's house, maybe just before exam, right? Trước khi đi thi được không nào, chúng mình time to friend's house meaning what? So sometimes they go to friend's house to do study. Sometimes only. Thế thì ví dụ thi thoảng như là các bạn học nhóm chẳng hạn, các bạn sang nhà nhau các bạn học nhóm, nhưng mà cái thời gian đấy thay vì cái việc bạn học nhóm các bạn lại dành thời gian đấy cho cái việc khác. Okay, so when they do all these things, it take away time for you. Let's say this is the student. It take away the time for you to do a very important job. Khi chúng ta dành thời gian chơi với bạn bè nhiều như vậy, dành thời gian với bạn bè nhiều như vậy thì lấy đi mất, tức là chúng ta bị lãng phí mất cái thời gian làm một cái việc rất quan trọng. A very important job, and that is to develop your knowledge, to have more knowledge and to acquire an important skill. Đó chính là chúng ta bổ sung kiến thức cho chính bản thân mình và cũng trang bị cho bản thân một kỹ năng, tức là một chuyên môn. Yeah, and then what happened next? Và tiếp theo sẽ là gì? Later on, when the exam is over. Về sau này khi mà nếu như mà các kỳ thi xong xuôi hết tất cả mọi thứ rồi. Like many of you today you have your final high school exam. Rất nhiều các em ở đây ngày hôm nay sẽ là ngày cuối cùng thi môn cuối cùng cho tốt nghiệp trung học phổ thông. And when the result is out. Và rồi đến khi kết quả được công bố. For those of them who study, they go to better university. Với những they bạn go overseas. Với những bạn mà học tốt hơn, có kết quả tốt hơn thì chúng mình được đi nước ngoài hay là chúng mình được vào trong những trường tốt hơn. And if you are equally good, you go together with them. Nếu như mà các bạn mà bằng kết quả mà giống như nhau, bằng như nhau thì chúng mình cũng được vào trường điểm giống như nhau. But what happens if you fail? Thế nhưng nếu như or you don't do so well. Mình mà bị trượt, mình có kết quả không tốt, cái trường nguyện vọng của mình nó không đủ điểm, nó không chấp nhận mình thì sao? That will be the time. Thì đó mới là cái thời điểm. Then finally the lesson comes that hey, your friend leaves you and you are left alone. Thì lúc đấy bạn bè từ năm cấp 2, năm cấp 1 của mình chúng ta không có chung trường nữa và rồi chúng ta cuối cùng gần như là chúng mình bị bỏ lại đằng sau và mình phải làm tất cả mọi thứ một mình.
That was what I saw when I was about teenagers a few years ago. Và đấy cũng là điều mà thầy nhìn thấy khoảng vài năm trước khi mà thầy còn đang là tuổi teen. What about you? Do you all see the same patterns that happen in school? It is. Is it the same for It's you? the same. You sure? It happened one time from secondary school to high school. Yes, it's always the case. Luôn là như vậy các bạn nhé. For many years. Trong rất là nhiều năm rồi. I remember at least 100 years. Thầy nhớ ít nhất là phải 100 năm. All right? And it is happening to you. Và nó xảy ra với mình. So you must be very careful. Cho nên chúng mình sẽ cần phải rất là cẩn thận. All right. So I wanted to say this. Cho nên thầy muốn nói cái này nhá. Friends are important. Bạn bè là quan trọng. All right, friends are important. Bạn bè quan trọng. But remember, nhưng hãy nhớ, have enough friends. Có vừa đủ bạn thôi. Not too many friends. Không nên có quá nhiều. Otherwise, it becomes a distraction. Nếu như không, bạn bè của các em sẽ trở thành một mối phân tâm. Distract you from developing a skill. Phân tâm chúng mình khỏi việc mình cần phải phát triển kỹ năng cho chính bản thân. And when the exam comes, và khi kỳ kiểm tra nó đến, and the result is out, và rồi kết quả nó được công bố, you see they're separate. Thì lúc đấy mình mới thấy là bạn bè mỗi đứa một hướng. So this is the message I always want to give to all the coaches. Vậy thì đây chính là điều mà thầy luôn luôn muốn nói đến, muốn gửi thông điệp đến cho tất cả các bạn coachee hay là các bạn mentee. But when you pass 18 years old, when you are in the university and out from the university, you can have a lot of friends. Khi mà chúng mình ra tốt nghiệp trường cấp 3, chúng mình bắt đầu vào trong trường đại học, thì khi đó các bạn có thể được phép có thật là nhiều bạn. But again, nhưng cùng lúc đấy, make sure they do not distract you from doing what you must do. Đảm bảo là bạn bè của mình cũng không làm mình phân tâm khỏi những mục tiêu, khỏi những điều mà chúng ta muốn làm. Pursuing your dreams. Là chúng ta mong muốn theo đuổi ước mơ của mình. Yes or no? Đúng không? So it becomes a very important thing. So have enough friends, but friends are very important. Cho nên có vừa đủ bạn thôi, có bạn rất là quan trọng. And begin to build a good network. So you must keep them, but you cannot spend too much time with them. Chúng ta vẫn cần phải giữ mối quan hệ bạn bè với mình. Tất cả những bạn bè nào của mình chúng ta thấy yêu thích về tính cách, chúng ta yêu thích về quan điểm với nhau, chúng ta sẽ cần phải giữ bạn bè. Thế nhưng chúng ta không nên dành quá nhiều thời gian trong một ngày với các bạn của mình. So this is the topic when we talk about networking. Đây chính là cái chủ đề mà khi chúng ta nói đến cái việc là chúng mình tạo dựng mạng lưới của mình như thế nào. The network, who do you know? Chúng ta biết những ai trong mạng lưới của mình. And if you are in the super teens, và nếu như các em đang ở trong super teen, and you keep the friends in the super teens, chúng mình cũng kết nối và lưu giữ mối quan hệ của super teen. And because you are in the super teen and you join the resource team, và chính bởi vì chúng mình ở trong super teen và các bạn còn tham gia vào trong đội resource nữa, and then you have a network of friends, thì chúng mình có một mạng lưới bạn bè 5 years, 10 years, 5 năm sau, 10 năm sau, 20 years later, hay là kể 20 năm sau. But if you are still in touch, nếu như chúng mình vẫn còn giữ liên lạc, one day these friends of yours maybe become a very important person in the government. Và có thể bạn bè của mình lúc đó đang làm ở trong một vị trí khá là quan trọng ở trong nhà nước chính phủ. And you need your some help. Và chúng ta cũng cần có cái sự giúp đỡ từ phía một người ở trong bộ phận đó chẳng hạn. It will be easier. Thì khi mình có mạng lưới, mình biết kết nối mạng lưới thì tất cả mọi thứ trở nên dễ dàng hơn. So keep a lot of friends. Vậy thì kết nối tức là mình giữ mối quan hệ với các bạn. But don't spend too much time nhưng right now. Dành quá nhiều thời gian bây giờ. Alright. So you see, I started off by talking about it's important to prepare ourselves. Cho nên thầy nói rằng là mình sẽ cần phải bắt đầu chuẩn bị cho tương lai của mình. Important and enjoy the process. Và nhớ là mình phải làm tất cả mọi cách để mình có thể tận hưởng được cái quá trình này. So you really enjoy the 20% of your life. Thì để mà mình thực sự tận hưởng được 20% thời gian cuộc đời của mình. And when you go and do that, I bring out the importance of the high beam. Và thầy vừa rồi có nói đến là tầm quan trọng và bài học của high beam. And then after that, và rồi sau đấy, after that, the direction is more important than the activity. Nhớ này, hướng đi quan trọng hơn rất nhiều là các hoạt động. So
the directions that you want to move. Let's say you want to become a doctor, an engineer, or you want to get into doing business, or you want to get into doing fashion. Ví dụ hướng đi của mình có thể là mình muốn làm kinh doanh, mình muốn làm về thiết kế thời trang về sau này. That direction that you move is important. Thì hướng đi nào, dù là lựa chọn nào, hướng đi nào thì mình có hướng đi cho bản thân mình là rất quan trọng. So you must carry out activities that actually support your direction. Vậy thì bất kể những hoạt động nào mà các em mong muốn làm hay tham gia, nó đều cần phải giúp các em hỗ trợ và bổ trợ cho việc hướng đến mục tiêu hay là hướng đến cái ước mơ của mình. One of the most important one is to have friends. Một trong số những điều đó là chúng mình sẽ cần phải có bạn. But not too many friends. Nhưng nhớ là đừng có quá nhiều bạn. So balance, balance. Nhớ là phải cân bằng. Chúng ta viết xuống nhá. Tạo dựng mạng lưới, thế nhưng không có quá nhiều bạn. It is the people you know. Đó là những con người mà chúng ta biết. It is the contact that you have with your friends. Đó chính là cái mối liên hệ mà chúng ta có với cả bạn bè. So watch out for this. Cho nên là nhớ phải cẩn thận cái điều So này. this is a place where you need to do what we call life is tricky. What must I do? Ví dụ các bạn còn nhớ câu hôm nào life is tricky, what must I do? What must I do? I balance my friends. I balance my life. Yes or no? Tôi cân bằng cuộc sống, đúng không nào? I balance my life. That's right. Because we ask the questions: study or play? Ví dụ trên swing log thì hay hỏi một câu rằng là study or play. Family or friends? Family or friends. Of course, family more important than friends. Tất nhiên rằng là family thì quan trọng hơn cả bạn bè. Study at this point in time is more important than play. Study ở thời điểm này quan trọng hơn là chơi. But it is always a balance. Thế nhưng luôn luôn có cái sự cân bằng ở trong đó. So we ask you those questions on the balance beam. Thì thầy mới hỏi các em cái câu hỏi đó khi các em phải thăng bằng bản thân mình ở trên cái thanh gỗ. On the swinging log. Swinging log đấy. So I want to recall these experiences for you. Vậy thầy muốn gợi nhớ lại toàn bộ tất cả những điều này dành cho tất cả các em. So that when you recall what we go through in the COE. Thì để mà chúng ta có thể nhớ lại được hoạt động mà COE chúng ta đã trải qua là gì. COE stand for Challenge of Excellence. COE những bạn nào mình vẫn chưa biết nhá, thì nó là viết tắt của từ Challenge of Excellence, thử thách cho sự xuất sắc. It's a balance. Nó là sự cân bằng. Alright, next thing. Tiếp theo. I said something very important just now. Thầy cũng nói một điều rất quan trọng vừa rồi nữa. I learned this long time ago from my mother. Thầy học cái này lâu xưa từ mẹ của thầy. I think my mother learned it from the ancient people who has got wisdom. Và mẹ của thầy cũng học từ những người ngày xưa, những bài học của các cụ ngày xưa. My mom says, son, you only need to have one important skill. Mẹ thầy nói rằng là con trai con chỉ cần sở hữu một kỹ năng quan trọng thôi. Actually, when we go through the first 20 years, thực ra là sau 20 năm đầu tiên cuộc đời của mình á, I still believe that we must have one major skill. Thì thầy vẫn tin rằng là one major skill. Chúng ta cần phải có một kỹ năng chính. One major skill. One major skill. That's right. Come on. Viết đi. One major skill. Write that down. Các bạn viết đi. One major skill. Major trong M-A-J-O-R. Đúng rồi. One major skill. S à. Làm nhiều chữ S. Một chữ S. Okay, good. Now, after you have one major skill. Sau khi chúng ta có một kỹ năng chính rồi. For me, my major skill is only in one thing. Với thầy, kỹ năng chính của thầy chỉ có đúng với một cái thôi. At first, I started off by teaching English language. Ban đầu thầy bắt đầu với việc là dạy tiếng Anh. That was about my major skill. Đấy là một kỹ năng chính. I study, I work very hard. I learned how to pronounce my words properly. I mastered the grammar in use. Thầy học rất chăm chỉ này, và rồi thầy phải học về ngữ pháp, cái quyển Grammar in Use á. How many of you have used that book that I recommended? Bao nhiêu các bạn đã hoàn thành cái quyển Grammar in Use mà một số bạn thầy có gợi ý chúng mình sẽ cần phải dùng. Nice. You use grammar in use, huh? So grammar in use, the second book, which is actually the blue color one, you actually need to memorize it. Với quyển sách thứ hai và quyển sách màu xanh, quyển sách blue, các bạn tốt nhất là nên cần phải nhớ được nội dung trong quyển sách đó. And for those of you who are in Hanoi. Và với những bạn hiện tại bây giờ đang ở Hà Nội. And for those of you who are in Ho Chi Minh. Và với các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh. Next week we are going to have a sessions on the smart kid. Right? Smart kid. Hồ Chí Minh. In Ho Chi Minh.
Tuần tới ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ có một Smart Kids. In Smart Kids, I always teach a topic called the pronunciations. Thì ở Smart Kids thì thầy có một phần khá là chú trọng cho các bé, đấy được gọi là pronunciation, cái phần kiến thức về phát âm. So I learned this. I tell you that my major skill is to teach English language. Vậy thì với thầy, kỹ năng chính của thầy đó chính là dạy tiếng Anh. That allowed me to have 6 schools. Và chính từ kỹ năng này đã cho phép thầy mở ra được 6 cái trường. So I have 6 schools that teaches people English. Thầy có 6 cái trường dạy mọi người cách làm như thế nào để có thể dạy mọi người cách dạy tiếng Anh. But then I go back to what is so important in the language. Và rồi thầy vẫn cần phải quay trở lại với cái điều là điều gì rất quan trọng trong tiếng Anh. So I'm still talking about one major skill. Thì thầy vẫn đang nói rằng là tất cả chúng ta đều cần phải có một kỹ năng chính. So my major skill was teaching English. Kỹ năng chính của thầy đó chính là dạy tiếng Anh. So English has got 2 parts. Tiếng Anh có tất cả là 2 phần. The first part is the language itself. Phần đầu tiên đó chính là về phần ngôn ngữ. And then the second part is the use of the language. Và phần thứ hai đó chính là ứng dụng của ngôn ngữ đó. I'll write that down. Viết xuống đi các em. First part, ngôn ngữ có 2 phần. the language itself. Language itself tức là ngôn ngữ, về ngôn ngữ. Second part, the use of the language. Là the use of the language là ứng dụng của ngôn ngữ. Các bạn viết đi. Write that down. Viết đi các em. Học ngôn ngữ có 2 phần. Phần thứ nhất là language itself là ngôn ngữ. Đúng rồi. Phần thứ hai đó chính là use of the language. Thank you, so good. Cảm ơn em. Cảm ơn em. Do I say cảm ơn em? Cảm ơn con. Cảm ơn con. Cảm ơn các con. Cảm ơn các con. All right. So you see, the first part is the language. Now, when I say the first part is the language itself, has got 3 things. Trong phần ngôn ngữ thì nó có tất cả là 3 phần. So first part is pronunciations. Phần đầu tiên là phát âm, viết xuống nào. Second part is grammar. Phần thứ hai là ngữ pháp. Number 3 Phần thứ ba is vocabulary. là từ vựng. Viết đi các em. Language itself có tất cả là 3 phần. Phần đầu tiên là pronunciation. Phần thứ hai grammar. Phần thứ ba vocab. Right. Now, so if we break it down again. Vậy thì mình chia nhỏ hơn nữa nhá. Because Miss Hoa asked me to share with you on how to learn a language. Vậy thì bởi vì chị Hoa chị Hoa muốn chia sẻ với các em nhiều hơn nữa về phần liên quan đến là học ngôn ngữ như thế nào. Các em học bất kể ngôn ngữ gì, it's also applied in every language, right? Every language. Bất kể ngôn ngữ nào, in like Chinese, Japanese, they want to learn French. I'll come to that in a short while. Okay. Why you jump the queue? Okay. Hi, how many of you know Miss Hoa? Bao nhiêu các bạn biết chị Hoa? Okay, Miss Hoa, show your face. Chị Hoa ơi, mở màn hình ra Are you cho still các bạn there? nhìn thấy. Show me your face. Các bạn còn nhớ chị Hoa không? Okay, the pretty young lady. Okay. All right. So you see, it has got 3 parts: pronunciations, grammar, and vocab. Đối với cả ngôn ngữ nhá, về phần ngôn ngữ có về phần phát âm pronunciation, grammar, ngữ pháp, vocab là từ vựng. Let me go into pronunciation first. Để thầy đi vào trong phần từ vựng trước. Pronunciations. Phát âm trước. Yeah. Pronunciations first. You must know the vowels, the consonants. Trong phát âm các em cần phải biết về nguyên âm và nguyên âm đôi, chúng mình viết xuống. And know how to combine them together. Và biết cách làm như thế nào để kết hợp các âm, các phiên âm vào với nhau. All right, that's the first part. Đấy là phần đầu tiên. Okay. Nào. Now, so you have vowels, you have consonants, and then you have the next one called the diphthongs. Trong phát âm thì chúng mình có nguyên âm, phụ âm và nguyên âm đôi. That's English language. Đấy là về phần ngôn ngữ. All right. Nào. Now I say this because next week when I have the smart, this week or next week? This week, because this week. Today is Monday, right? Oh, okay. This week, sorry. This week, tuần này nhá, tuần này. My mind have been thinking about so many weeks. Right. Good. Actually, I don't look at the calendar. Now, so this week we are going to have a sessions on the Smart Kid. One of the sessions that I teach, one of the things I teach is the pronunciation of English words. Ở trong Smart Kids thì thầy vào tuần này, nếu như các bạn nào mà muốn biết thì các bạn có thể hỏi chị vào cuối giờ. Thế thì thầy thông thường hay dạy một phần đó chính là phát âm trong tiếng Anh cho các bạn. And
So for those of you who want to come in and just learn the pronunciations, Với những bạn nào mà chúng mình muốn đến và chúng mình muốn học và tham dự cái phần mà học về phần phát âm, please apply to Miss Hương in Ho Chi Minh. thì liên hệ với cả chị Hương ở trong thành phố Hồ Chí Minh. So that we will tell you the time you come in seriously and with your dictionary, and then we do that. Và thầy sẽ thông báo cho các bạn về thời gian, thời điểm nào trong ngày và ngày nào chúng mình sẽ học về phần phát âm, và rồi chúng mình mang theo từ điển đi, từ điển giấy á, để thầy có thể hướng dẫn cho các bạn. So why pronunciation is so important? Và tại sao phát âm nó rất quan trọng? Pronunciation is important because number one, if you cannot pronounce, Lý do thứ nhất là nếu như chúng mình không thể phát âm được, you cannot remember. thì chúng mình sẽ không nhớ được. If you cannot remember, nếu chúng mình không nhớ được, you will not use the words. thì mình sẽ không sử dụng cái từ đó. When you don't use the word, khi mình không dùng, you forget. Mình sẽ quên. And the worst thing, và rồi cái điều tệ nhất là is when you cannot remember, khi chúng mình không nhớ được, you will say, oh, that language is difficult to learn. Thì mình nói là cái ngôn ngữ này rất khó học. You got it right? Các em hiểu không nào? So three things. Tôi nhớ 3 điều. Know how to pronounce. Nhớ là phải biết cách phát âm. You can remember. Rồi mình nhớ được. Then you will use. Và rồi mình sẽ sử dụng. And when you can use, khi mình dùng rồi, you have got the motivations. thì mình sẽ có động lực tiếp tục học tiếp. To you that it becomes easy. Với các em điều đó, ngôn ngữ đó trở nên dễ dàng hơn với mình. Is that quite clear? Rõ ràng chưa? So then of course you go in. So that's why you see when you do let me see. Okay, when you learn pronunciation, you also need to do a spidergram. Khi các bạn học phiên âm, các bạn cũng sẽ cần phải vẽ một sơ đồ mã nhị. When you look at the spidergram, khi các bạn nhìn vào trong cái sơ đồ mã nhị đó, then what happened to you is that you see how all these things are linked together. Thì các bạn sẽ biết được là tất cả những điều này mà thầy đang nói đến nó có liên quan đến nhau. Let me just see a show of hand for those people here who are in Ho Chi Minh who would like to come to the pronunciation sessions for the Smart Kids. Những bạn nào mà muốn đi tham gia cái phần Smart Kids của thầy á, mà thầy trong phần Smart Kids đấy thầy dạy về phần phát âm, các bạn viết xuống, các bạn viết xuống. You will teach on day one. Ngày 13. Ngày 13, chiều ngày 13 thầy sẽ bắt đầu dạy về phần phát âm. And bạn day nào, 2 afternoon also. Ok, vào ngày 14, chiều ngày 14 thầy cũng sẽ dạy nữa. Bạn nào mà muốn tham gia, chúng mình viết xuống phía dưới, chúng mình viết xuống. I will accept only 10 people. Thầy chỉ nhận 10 người thôi. Chúng mình 10 people only. viết tên. Alright, so please contact Miss Hương. Nhớ liên hệ với cả chị Hương. Alright, thank you very much. I just want to do this part for you because I think that is so important. So please remember, to get all the details, you're going to bring a good dictionary. Cho nên để mà chúng mình viết chi tiết, các bạn sẽ cần phải mang theo một quyển từ điển. It has got the pronunciation part. Trong quyển từ điển có phần phiên âm. But bear in mind, if you come in to play, we will get you out. Nếu như các em đến, các em chơi thì cho các em về. Come. Đến. I want to see you. Thầy muốn gặp tất cả các bạn. Another reason is I miss you. Một lý do nữa là thầy nhớ các bạn. Okay, let's go on. Now, so that is one part. So get it right. Chúng mình sẽ cần phải hiểu rõ về phần này. And learn it right the first time. Và phải học đúng ngay từ lần đầu tiên. So back to me. Quay trở lại với thầy nhá. So did I learn it at your age? Thầy có học những cái này ở tuổi của các em không? No, I did not. Không. I learned it only at the age of 21. Thầy chỉ học được những điều này khi thầy 21 tuổi. Then only I have learned how to actually pronounce it correctly. Thì lúc đấy thì mới học cách làm như thế nào để mà phát âm cho chính xác. Now, once I was able to pronounce, now I am able to remember many vocabulary, many new words. Một khi thầy có thể phát âm được đúng, học cách làm như nào phát âm được đúng, thì khi đó thầy mới có thể học được nhiều từ vựng, và bên cạnh nhiều từ vựng thì cũng phát âm được đúng từ đó nữa. So, second thing. Điều thứ hai. The grammar structure. Là cấu trúc ngữ pháp. Now, grammar structure is date. Cấu trúc ngữ pháp là cố định. Fixed. Cố định. Not too many ways. Không có nhiều cách. But it is very interesting. Nhưng nó rất là thú vị như thế này. Grammar is like kung fu. Cấu trúc ngữ pháp nó giống như là công phu ạ. Grammar is like the skill on how to cook. Cấu trúc ngữ pháp nó giống như là kỹ năng cách làm như nào để nấu nướng. Why? Tại sao? You see, you learn kung fu the basic step. Nếu như chúng mình học võ, chúng mình học những cái bước cơ bản. But then when you meet with the problem, you are able to combine the different steps and
beat your opponent. Và nếu như mà chúng mình gặp những trường hợp khó khác nhau, nhưng chúng mình biết cách làm như thế nào để phối hợp những động tác này, những cái thế này, thế khác, thì khi đấy mình có cái tính sáng tạo và mình có thể là đánh bại được đối thủ của mình. Then you have another thing like the cook, the ability to cook. Và ví dụ như là chúng mình có khả năng nấu nướng chẳng hạn. It's a basic skill. Thì nó là cái kỹ năng, cái kiến thức cơ bản. To fry an egg. Chiên một quả trứng. To fry a frog. Hay là chiên một con ếch. Frog. Con ếch. To fry chicken. Hay là chiên một con gà. The technique is basically the same. Thì cái kỹ thuật đó gần như là giống như nhau. So must master the grammar structure. Cho nên các em cũng tương tự như vậy về cấu trúc ngữ pháp, chúng mình sẽ cần phải thuần thục được những cấu trúc của ngữ pháp. So grammar structure doesn't change. Cấu trúc ngữ pháp nó không có thay đổi, tức là nó không phải là năm nay mới cho thêm một cái mới, không có. So how to say beautiful girl in Vietnamese? Ví dụ như là beautiful girl ở trong tiếng Anh, dịch ra tiếng Việt là gái xinh, cô gái xinh. Gái xinh. Can you say xinh gái? Xinh gái is a compliment. Oh. So you see, when you use the grammar structure differently, different meaning is. Thì khi mình nói gái xinh, tức là mình nói cô gái đó là xinh, tức là mình nói đến cái tính chất của cô gái đấy. Nhưng khi chúng mình nói là xinh gái, tức là. Can you say xinh gái? Xinh gái actually we can say. Means what? Beautiful girl also. Xinh gái meaning is beautiful, đúng không các bạn ơi? Tức là xinh gái. Xinh gái mình có dùng. I don't know, but I can only say beautiful girl. I cannot say girl beautiful. Nhưng mà trong tiếng Anh thì không thể nào mà nói rằng là đúng rồi, xinh gái để khen mà thì nó là compliment mà, đúng không? Yes. Xinh gái is actually to give the compliment. Why? Means that I would say that is a beautiful girl. But I would that is in Vietnamese. So I would say. But that, you cannot say that is a girl beautiful. Yes, we cannot say that. All right. So if we say that you are a girl beautiful, you are a beautiful girl, that is a compliment. Okay. But I am đẹp trai. Nhưng mà mình nói trai đẹp, mình cũng có nói trai đẹp. Trai đẹp. Can say trai đẹp. Trai đẹp có. You don't spoil you cannot spoil my Vietnamese. Có trai đẹp đúng không các bạn? Có trai đẹp đúng không? Tức là we say that that boy is handsome. Trai đẹp. Trai đẹp. Trai đẹp. Trai is a short term of con trai. I see. Đẹp is actually is handsome. Okay. So you got to learn your Vietnamese grammar differently. But in English you cannot do that. Tiếng Anh mình không đảo lộn ngược được, đúng không nào? So it's a fixed structure. The meaning is fixed. When you do it, handsome boy, it must be handsome boy. You cannot say boy handsome. But actually, the structure of they from adjective first and then noun first doesn't apply to everything. For example, it's like a yellow house. In Vietnamese, we cannot say house yellow. Why? I don't. We cannot. We say house yellow. We cannot say yellow house. Why? Because it doesn't apply to everything. Okay. Tức là có đúng không các bạn? Tức là chị nói cái này có đúng không nhá? Tức là ví dụ mình nói rằng là gái xinh thì mình hiểu, hay là trai đẹp thì mình hiểu, tức là đấy là một cái danh từ. Thế nhưng mà nếu như mà mình nói là cái nhà màu vàng chứ mình không nói là vàng nhà, đúng không? Đúng rồi. Tức là mình không nói là vàng nhà. So it actually is apply. It doesn't apply to everything. So it's like a noun clause. No, I know. Yes. So what does it mean? It means to say in grammar structure you have exception to the rule. Tức là đối với cả trong cấu trúc ngữ pháp là mình sẽ có một số những trường hợp ngoại lệ. Is Vietnamese hard? Tiếng Việt có khó. I thought Vietnamese is quite easy. Tiếng Việt dễ mà. Okay, never mind. See me about it. I'll teach you how to learn it harder. You see, that is a play of English language. Đấy là cái phần mà thú vị của tiếng Anh đấy nhá. He said Vietnamese is hard, but I said I will teach you to learn it harder. Thế thì thầy mới nói rằng là tiếng Anh, bạn nói là tiếng Anh rất là khó, hard. Nhưng mà thầy nói rằng
I will teach you how to learn harder. Tức là harder ở đây là không phải dạy các em học khó hơn, mà là dạy các em học chăm hơn. Yeah, meaning to get you to work harder on that. Tức là giúp So các that's the em học beauty chăm of the hơn, nhiều language. hơn. Đấy là một cái điều rất là đẹp ở trong ngôn ngữ. Alright, let's move on. Rồi mình đi tiếp nhá. So you have got the pronunciation, you have got the grammar structure. Cấu trúc ngữ pháp Now, rồi. it's the vocab. Là về phần từ vựng. The vocab, there are two ways to look at vocab. Có hai cách để chúng mình nhìn vào phần từ vựng. The first way is vocab represent your knowledge. Thứ nhất, từ vựng đại diện cho kiến thức của mình. Các bạn viết xuống đi, vocab represent knowledge. Your knowledge. So, viết xuống. Your knowledge also represent how intelligent, how smart you are. Tiếp theo nữa, kiến thức, tức là kiến thức nó cũng sẽ thể hiện ra được là trí tuệ của chúng ta như thế nào, cái khả năng thông minh của chúng ta ra làm sao. When I use the word smart, it means how do you know this world? How much you know about this world? Nghĩa là chúng ta biết về thế giới này như thế nào. Vietnamese is not hard, but there is a different way to learn Vietnamese. That is what I have learned. Okay. Have read. I was distracted by that sentence. Vietnamese is not hard. Can you post that again? Okay, I can check it. Các bạn chờ một chút nhá, để chị check lại cái phần vừa rồi có một bạn viết ở đấy. Bạn ấy viết rằng là Vietnamese is not hard, but the way different region of Vietnam speaks Vietnamese differently is difficult for foreigners to understand. So. Meaning to say that you understand what he. Wakarimashita. I understand. Wakarimashita. What he means is that they are in English. We also say there's such a thing called different dialect. Correct. Tức là các vùng miền khác nhau thì chúng ta sẽ có những cái kiểu cách nói chuyện khác nhau. Like for instance, when I come to Ho Chi Minh and a girl who is local here, native maybe, and the moment they talk, I can actually tell. Thế thì ví dụ như là khi thầy đến thành phố Hồ Chí Minh, thầy nghe các bạn con gái trong này nói chuyện tiếng Việt thì thầy có thể thấy được cái sự khác biệt. Somehow they will have to speak in a way like yeah, but I really don't. But the moment they say it like that, I know this is from Ho Chi Minh, this part of the world. Tức là tiếng Việt của mình, các bản thân tiếng Việt của mình, ngay bản thân từ mình người Việt thì mình nghe thì rất là rõ ràng là có sự khác biệt, nhưng với thầy chỉ biết là nháy đấy cái sự khác biệt thôi. Explain to them how can you speak? Ví dụ. Ví dụ. I give you example. Okay. Vietnam, right? So that one is in Hanoi, we will say Vietnam because it's V. But in Ho Chi Minh, we say Vietnam. Oh, Vietnam. Okay, that's the reason why I hear a lot yeah. Or another thing is Miss Quyên. You know Miss Quyên, our translator. Okay. Miss Quyên is that one is in Hanoi, but in Ho Chi Minh they will say Miss Wing. Oh, Miss Wing. So different region, different accent, different dialect. Đúng không chị nói chuẩn hai cái đấy không? Good point. Thank you very much. What's your name? Quang. Thank you. Give him a hand. Okay, cho bạn một tràng tay. All right. So back to this. So it is the pronunciations, the grammar structure, the vocab. Cấu trúc ngữ pháp. Rồi xong sau đấy rằng là từ vựng. Không, đầu tiên sẽ cần phải phát âm cấu trúc ngữ pháp rồi đến bắt đầu từ vựng. So the vocab represents two things. Vocab. Yes. Từ vựng thì đại diện cho hai điều. How smart you are. That means to say, the more vocab you have, the more you know about what happens in the world. Chúng ta càng có nhiều từ vựng nhiều bao nhiêu thì điều đấy có nghĩa là chúng ta cũng đón nhận nhiều những cái ý tưởng khác nhau trong cuộc sống của mình bấy nhiêu. And then second thing. Điều thứ hai. The vocab also shows the interest that you have. Vocab cũng thể hiện ra được là sở thích của chúng ta như thế nào. Now the third one. Và điều thứ ba. The third one is that the vocab a language has represent how precise, how clear that language is. Và đối với về phần từ vựng khi chúng ta càng có nhiều, chúng ta càng có phong phú thì các em sẽ nhìn thấy được là cái the part of what the more vocab you have, then the more clearer the language is.
the more vocab you have, the more precise. That means to say the more accurate. Thì chúng ta sẽ biết được về cái độ chính xác của ngôn ngữ đó. Vậy độ chính xác tức là ví dụ là chúng ta miêu tả được chính xác cái trạng thái, nó không chỉ đơn thuần là vui hay buồn hay là như thế nào cả. Give me another word for think. Cho thầy một từ vựng khác liên quan đến think in English. Yes, think, think. Think. Another word for think. Một từ khác mà các bạn sử dụng cho từ think. Loading. Loading trong tiếng Anh không phải. Contemplate. Contemplate. Contemplate, ponder. Ponder. Nói đi em. Think, mình dùng từ gì cho think nữa? Wonder. Wonder. Tiếp nào. Tiếp. Reflect. Brainstorm. Imagine. Brainstorm. Thought. Interesting. Okay, that's an interesting one. What else? Tiếng suy nghĩ. Đấy là tiếng Anh. Cogitate. Cogitate. Nói đi anh. Now you see, I'm okay with this. Okay nhá. Because there are many words that has got to do with thinking. Có rất nhiều từ mà mình sử dụng cho là thinking, suy nghĩ. So you think, you imagine, you contemplate, you ponder, you wonder. Suppose, anticipate. Is it? Yes. Now all these words represent different level, different range of your ideas about thinking. Thế thì khi mà chúng ta biết những vốn từ vựng khác nhau thì nó sẽ giúp cho chúng ta có những ý tưởng khác nhau trong việc là chúng ta suy nghĩ. Vậy thì từ việc chúng ta chỉ sử dụng suy nghĩ không thôi, nhưng nếu như các em sử dụng những vốn từ khác như là thinking, wonder. Wonder thì nó là một trạng thái khác của suy nghĩ. Thế thì từng cái như vậy một thì rõ ràng nó khác nhau, nó tách biệt ra được ý tưởng của mình. So each word has got a different precise meaning. Cứ mỗi một từ nó đều có cái độ chính xác về nghĩa của nó. Another word. Một từ nữa nhá, các bạn like nghĩ nhá. Imagine. Tưởng tượng. Hallucinate. Hallucinate. What else? Visualize. Visualize. Hình dung. Meditate. Meditate. Yes. Meditate also. Yes, it's a type of imagination. Nó cũng là một kiểu tưởng tượng. Meditate. So you see, when you have words like that, the more words you have, the more precise. Chúng ta càng có nhiều từ bao nhiêu thì về những từ, những trạng thái, những điều mà chúng ta muốn nói nó chính xác hơn bấy nhiêu. You got this now? Yes, precision. Precision. How sharp? Có chính xác hay precise không? Means sharp. How precise? Precise đấy. How accurate? Precise nó nằm trong từ precision, tức là độ chính xác của nó là bao nhiêu, độ sắc bén của nó là như thế nào. Now, so from there, you want to be very clear about make it a point to continue to learn English new words every day. Cho nên các em sẽ cần phải, một trong những điều mà chúng ta sẽ cần phải làm hàng ngày đó chính là nâng cao vốn từ vựng của mình lên hàng ngày. Ngày nào cũng sẽ cần phải học một hoặc là ít nhất là 5 từ mới. So 3 things. 3 điều. Pronunciation, grammar and vocab. Ngữ pháp và rồi cả đến từ vựng. But vocab you don't learn it just by the single words like that. Vocab chúng ta không có học mà chỉ có một từ như vậy, tức là chúng ta không có học bộp chộp kiểu một từ. Some of the words like contemplate, consider, these might be actually okay. It is in our everyday conversation, but it is also in writing. Hãy nhớ những cái từ như là từ considerate hay là từ contemplate. Contemplate. Những cái từ đó thì không những rằng là chỉ trong việc mà chúng ta nói hàng ngày mà nó cũng sẽ nằm trong văn viết nữa. But then the people say if you want to improve our language, read. So some people say I want to improve my language. Read. What do you read? Các em nói là các em muốn cải thiện cái ngôn ngữ của mình, các em đọc sách nhiều. Các em đọc cái gì? 2 types of book you must read. Có 2 kiểu sách mà chúng mình cần phải đọc. The first type of book is novels. Quyển đầu tiên, loại đầu tiên đó là thể loại novel là tiểu thuyết. Novels. Tiểu thuyết. Love stories and all that, okay? Tức là những câu chuyện tình, chuyện ngôn tình đấy, kiểu như vậy. For those of you who wants to improve your conversational English. Đấy là những cái kiểu
thể loại truyện mà sẽ giúp cho các bạn tăng lên cái khả năng hội thoại, ngôn ngữ hội thoại của mình. Go and get novels that actually has a lot of conversations. Thì tìm những quyển tiểu thuyết mà có rất nhiều những cuộc hội thoại trong đó. You don't read newspaper. Mình không có đọc báo. You read newspaper to improve. Let me make it clear. I say you don't read newspaper to improve your conversational English. Mình không đọc báo để nâng cao khả năng nói giao tiếp trong tiếng Anh, tức là chúng ta cái nguồn vào của mình nó phải chính xác phục vụ với mục đích của mình. Let me repeat. Để nhắc lại. You do not read newspaper to improve your conversational English. Chúng mình không đọc báo tiếng Anh để chúng mình nâng cao vốn từ vựng hay là nâng cao khả năng giao tiếp của các em. Không đọc báo để nâng cao khả năng giao tiếp. If you do that, nếu như chúng mình làm như vậy, you will sound like newspaper. Thì các em khi các em nói, các em sẽ nghe giống như là tờ báo. You don't want to sound like newspaper. Mình không muốn như vậy, đúng không? Alright? You got it now? Chúng ta hiểu chưa nào? Now then, why is that so? Và tại sao lại là như vậy? Because bởi vì vocab, besides the single word, you have such a thing called idioms. Trong từ vựng á, bên cạnh cái từ vựng một mình, từ vựng của nó còn có được gọi là thành ngữ. So you have idioms like once in a blue moon. Thành ngữ tức là một cái ngày, one is a blue moon. Blue moon mình sẽ thấy là one is No, a you just translate first. Once in a blue moon. One in a blue moon. Blue as in blue color. Okay. Translate that first. Exactly. Một ngày trăng xanh. But what does it mean? Nhưng nó có nghĩa là gì? Tức là chúng ta học nó có nghĩa là gì? So when you look up the sky, you look at the moon is either most of them what color? Blue. No. No, it's orange. No. Then white. White. Okay, but let's go and see what is the color of the moon. Màu. But when you say trăng màu gì các bạn? Trăng màu gì? Yes, you are right. Once in a blue moon, it means very rarely, very seldom. Tức là gì? Ý nghĩa của nó là once in a blue moon, tức là một cái thời điểm rất là hiếm có. Correct. So you see, in conversational English, I say, do you drink? I say once in a blue moon. Ví dụ như là người ta hay hỏi mình rằng là anh có hay uống rượu không? Thế thì mình nói một câu là once in a blue moon, tức là hiếm khi tôi uống á. You got it now? Hiểu nào? So these are what we call idioms. What is another idiom? Thế những thành ngữ khác nữa như thế nào là trong tiếng Anh, những thành ngữ khác như thế nào nữa? Another phrase. Nhá, một từ nữa nhá. You got to take the bull by the horn. Chúng ta by the horn. You have to take a bull by the horn. No, take the bull by the horn. Take the bull by the horn nghĩa là gì ạ các bạn? Take the bull by the horn means nghĩa là it means to say you go to face something which is very challenging. Nghĩa là chúng ta đang phải đối mặt với một thứ gì đấy nó rất là thử thách, nó rất là khó khăn. Oh, I like it. There are so many of you who have used all these phrases. I mean, this idiomatic English. Okay, give me a few. Give me a few. You give the meaning and then let them find it. You give take the bull by the horn. Okay. No, the meaning. Meaning say that you want to express an idea, and how do you say it in English? I see. I want you to describe a person who is very stingy. Các em sử dụng một cái thành ngữ mà nói về một cái người khá là keo kiệt, ki bo, stingy. What would be a idioms for that? Thì mình sẽ sử dụng thành ngữ gì? Mình sẽ nói như thế nào? Okay, give you another one. Bắt cổ A more common one. More common one. Okay. How do you? What is the idiom that you will use? Cheapskate. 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 It means to say a person who is very who goes for something which is cheap, is not really expensive. Okay, give me an expression that says that you think that you're saving money, but you're doing something, you're spending more. You are actually doing something indeed stupid or foolish. Ví dụ như là các em có thể, nếu như các bạn biết, các bạn có thể viết xuống này, viết về một cái thành ngữ mà nó miêu tả đến một cái hành động là mình tưởng là mình tiết kiệm tiền, thế nhưng mà thực ra là mình đang tiêu hoang vào trong những cái thứ rất là ngớ ngẩn. Em có biết một thành ngữ nào như vậy không? Do
Do you have a word called penny wise, pound foolish? Pound foolish. Penny wise, pound foolish. That means to say, it means to say a person who is actually saving a lot of money on all those small little cheap thing, but then the more expensive, the more major one, they don't pay attention to it. Tức là tiết kiệm vào những cái thứ rất là nhỏ nhặt lung tung, thế nhưng mà những cái thứ lớn hơn đó thì người ta lại không biết cách sử dụng. Okay, let's move on from here. Tiếp nhá. I want to just summarize one part first. Thầy muốn tổng hợp một thứ trước này. You see, I do what we call space repetition. Thế thì cái mà thầy đang làm được gọi là space repetition. Because memory has three parts. Bởi vì ghi nhớ có 3 phần. The first one is registration. Phần thứ nhất là registration, viết xuống nhanh lên không lại quên nào. Registration. Retention. Retention. And then recall. Recall. So how to revise? Làm như thế nào để mình ôn tập mà mình vẫn nhớ được kiến thức? If I have just said it one time to you and I expect you to remember, that would be quite unimaginable. Thì nếu thầy chỉ có nói một lần thôi mà thầy không có nhắc lại cho các em thì cái điều đấy rất là khó để mà có thể hình dung ra được. But nhưng I mentioned at the beginning, I said it again, I said it again. Thì thầy nói ngay từ ban đầu và thầy một khoảng thời gian sau thầy nhắc lại. So maybe at the beginning you miss what I say, but the second time when I repeat, you actually got it. Lúc đầu khi mà thầy nói có thể các em bỏ lỡ, hoặc là lúc đó chúng mình chưa kịp ghi chép, lần thứ hai thầy nói thì các em có thể hiểu được và nhớ được. So I say, vậy thầy nói là school life is important. Cuộc sống học sinh sinh viên rất quan trọng, đời sống học tập là quan trọng. It is preparing for our future. Chính là đang chuẩn bị cho tương lai của mình. But it is not that you prepare now, in the future you will become happy. Thế điều đấy không có nghĩa là chúng ta chuẩn bị bây giờ, nó không có một cái gì đảm bảo rằng là chúng ta sẽ có một cuộc sống hạnh phúc về sau này. My philosophy, my point of view is triết lý của thầy là that you should enjoy the process of schooling, you should enjoy the process of learning, you should enjoy the process of preparing yourself for the future. Chúng ta nên tận hưởng quá trình chuẩn bị cho tương lai của mình, tận hưởng quá trình chúng ta học tập, tận hưởng quá trình chúng ta tìm hiểu kiến thức. And this 20 years is your life. Enjoy it. Và 20 năm này là 20 năm đời sống, cuộc đời của chúng ta, cho nên tận hưởng nó. Then the next point is how to enjoy the process. Và phần tiếp theo làm như thế nào để tận hưởng cuộc sống này của mình. To enjoy the process, you need to know the direction. Mình sẽ cần phải biết hướng đi của chúng ta ra làm sao. To know the direction means điều đấy có nghĩa là I said direction is more important than activities. Còn nhớ không, mà direction is more important than activities, nghĩa là cái hướng đi của mình quan trọng hơn là các hoạt động. So once you get clear with your direction, the activities that you get involved. Một khi các em đã rõ ràng trong hướng đi của mình rồi thì toàn bộ tất cả những hoạt động mà chúng ta có tham gia vào must move you towards your direction. Thì phải giúp cho em hướng đến được cái mục tiêu, cái hướng đi của mình. If you don't do that, it's a waste of time. Nếu như các em không làm như vậy thì toàn bộ những hoạt động mà mình đang làm mà nó là lãng phí thời gian. If it's a waste of time, it's a waste of your life. Nếu như lãng phí thời gian, điều đấy có nghĩa là lãng phí cuộc đời của các em. I give you one example. Để cho các em một ví dụ nhá. That was friends. Về friends. Yes. Two of them are friends. No, I say I give you one example and that was about your friends. Thầy cho các em một cái ví dụ, đấy là về bạn bè của các em. You can have many friends. Các em có thể có rất là nhiều bạn. But you cannot have too many friends. Nhưng chúng mình không nên có quá nhiều bạn. Because your friends take away one important resources that you have. Bởi vì bạn bè lấy đi mất một nguồn lực quan trọng nhất của chúng mình. And that is your time. Đó chính là thời gian của các em. And so there are certain things that we must do now and certain things that we can do later. Có một vài điều chúng ta sẽ cần phải làm bây giờ và một vài việc chúng ta phải để đến thời gian sau, khi các bạn khoảng 18-20 tuổi thì lúc đó các bạn mới nên làm. So now it's important for you to have friends, to build the network, but at the same time to make sure that you have one skill. Vậy thì bây giờ chúng mình có bạn bè nhưng mà chúng ta sẽ không có dành quá nhiều thời gian với bạn bè. Về sau này các em bắt đầu xây dựng cái mạng lưới của mình lên. Nhưng hiện tại bây giờ trong suốt quá trình 20 năm, quan trọng nhất là các em sẽ cần phải có được một kỹ năng chính cho chính bản thân mình, tức là chuyên môn cho chính bản thân mình. So that one skill. Và kỹ năng đó. So learn that one skill first. Học kỹ năng
chuyên cho bản thân mình trước. And I went on to tell you that the one skill I had Và cái kỹ năng mà thầy muốn nói với các em that changed my life. nó cũng thay đổi cái cuộc sống của thầy. And I went into explaining to you the one skill. Và thầy cũng giải thích cho các em kỹ năng đó là gì. Teaching English language. Là dạy ngôn ngữ tiếng Anh. So English has got two parts. Vậy thì tiếng Anh có tất cả là hai The phần. language itself. Ngôn ngữ. And then the use of the language. Và rồi ứng dụng của ngôn ngữ. Then. Và rồi. The language itself, you have got the pronunciations, the grammar, and the vocab. Trong về phần ngôn ngữ có tất cả là 3 phần. Phần thứ nhất đó chính là về phần phát âm, ngữ pháp và rồi từ vựng. Then I say vocab. Và rồi thầy nói là từ vựng has got two types. có tất cả là 2 phần. You see, one you do conversational for conversations. Phần đầu tiên đó chính là về phần chúng ta tương tác thông thường. And so we have conversational English. Chúng ta có tiếng Anh giao tiếp. Then you also have academic English. Và rồi chúng ta có một loại nữa đó là tiếng Anh học thuật. Example, you write a composition. Ví dụ chúng ta cần viết một đoạn văn. You write about protecting the environment. Chúng ta muốn viết về cách làm như thế nào để bảo vệ môi trường. You don't write in the form of conversation English. Thì chúng ta sẽ không thể nào mà viết dựa theo cái tiếng Anh giao tiếp được. Got it? Chúng ta hiểu không nào? Now, so I also mentioned that, but if you want to improve your conversational English, nhưng nếu như các bạn mong muốn cải thiện về khả năng tiếng Anh trong giao tiếp của mình, then you must read novels. thì các em sẽ cần phải đọc tiểu thuyết. Because in novels there are many examples of conversations. Bởi vì trong tiểu thuyết có các câu chuyện đời sống hàng ngày bình thường thì họ có nhiều những cuộc hội thoại. So if you improve your English, you want to improve your conversational English. Vậy thì khi các bạn cải thiện tiếng Anh thì các bạn muốn cải thiện kỹ năng giao tiếp, kiến thức giao tiếp của mình. And you read the newspaper and the magazines. Các bạn đọc báo, các bạn đọc tạp chí. Like economics. Ví dụ như liên quan đến kinh tế. Then you will speak like one. Thì các em sẽ nói giống như những chủ đề mà chúng ta hay tìm hiểu. And your conversational English would not be interesting. Và rồi trong quá trình mà mình tương tác với mọi người, trong quá trình chúng ta giao tiếp bằng tiếng Anh thì cái vốn từ vựng về thông thường hàng ngày để làm cho phong phú hơn thì chúng ta không có. Then I also mentioned that we could do such a thing called idiomatic English. Và rồi chúng ta cũng nên sử dụng nhiều thành ngữ hơn trong tiếng Anh. That will make your language a lot more colorful. Cái điều đó làm cho ngôn ngữ của mình nó trở nên màu sắc hơn. But this is not limited to that. Then you have phrasal verbs. Và rồi mình cũng không có giới hạn trong cái đó, mình có những cụm động từ. Prepositional verbs. Hay là những động từ mà đi cùng với giới từ. Example. Ví dụ. Look up. Look up. Look down. Look down. Look into. Nhìn lên, nhìn xuống, nhìn vào. Look forward. Mong chờ. Look around. Nhìn xung quanh. See? Thấy không nào? So there are all the different words like this. So it becomes important for us to learn. But if you like, please tell me what. Then I will spend a whole day sharing with you on how to do all this. Bạn nào mà muốn thì thầy sẽ dành ra khoảng nguyên một ngày cùng với các em để có thể nói với cho các bạn biết là làm như thế nào để mình tăng cái vốn từ vựng của mình lên thật là nhanh. Anybody interested? Có ai quan tâm không? One. Một. Okay, only for you. Two. Hai. Three. Okay, tell me smart about this, okay? Rồi, chúng mình nhớ nói với cả chị Tell me smart about this. I'll spend the time. We will make it really exciting. Thầy sẽ làm cho các bạn thấy là học tiếng Anh rất là thú vị. Yes, and after you have learned that, you find that the newspaper that you read, the movies that you watch, you will actually understand it, and in your conversations with the foreigners, the British, the Americans, you can add a lot more color to it. Vậy thì khi mà chúng mình có được cái vốn từ vựng, chúng mình hiểu được cách làm như nào để sử dụng những cụm động từ, những cụm danh từ khác nhau thì lúc đó khi các bạn nói chuyện với những người Anh hay nói chuyện với những người Mỹ thì khi đó chúng ta sẽ thấy được rằng là câu chuyện của mình nói chuyện nó phong phú hơn, mình nói chuyện nó màu sắc hơn. Right, next part. Phần thứ hai, it is the use of the language. Đấy là về phần ứng dụng của ngôn ngữ. The use of the language will be the test that you go through for IELTS, for TOEFL. Ứng dụng của ngôn ngữ tức là chúng ta sẽ áp dụng những kiến thức đó vào trong IELTS và trong TOEFL. They usually test you on 3 aspects. Thông thường là người ta sẽ kiểm tra các em vào 3 cái lĩnh vực.
your speaking, your pronunciation. Speaking là về phần phát âm. Alright, so that relates to your pronunciation. Cái đó speaking thì liên quan đến phát âm của các em. Alright, so then the second one will be about writing. Tiếp theo nữa là về phần writing, viết. Now, writing, it is important to note. Writing là về một phần quan trọng cần phải lưu ý. It means to say what type of essay you write. Tức là chúng ta viết những kiểu văn nào. What type of composition that you write. Chúng mình viết những kiểu đoạn văn như thế nào. Các em liên hệ với chị Hoa ở trong thành phố Hồ Chí Minh sẽ là chị Hương, còn trong thành phố ở ngoài Hà Nội sẽ là chị Hoa, nhớ như thế nào. Okay. Now, so you see that's this one part. Vậy thì có một phần nhỏ như thế này. So when it comes to writing, nếu như các bạn muốn tìm hiểu cách làm như nào để viết. Writing, there are only a few types. For us, most of the time is 5. There are only 5. Chỉ có tất cả là khoảng 5 thể loại văn viết thôi. Right? Everybody raise a hand and give me 5. Các bạn giơ tay lên và nói 5. Give me a 5. Come on. Làm đi. Làm đi. Làm đi. No 5. Không có 5. Tức là giơ tay lên các bạn raise hand, đã hiểu chưa? Raise hand. Raise hand, come on. 5. Okay. So you see, what happened is that there are 5 types. Number 1. 5 kiểu nhá. For lower, like in primary school, secondary school, slap the screen. How do you do that? Okay. Thế thì ví dụ như chúng mình có cấp 1 và cấp 2 văn viết á. So number 1. So those are what we call narrative. Thì thông thường trong văn viết của chúng mình cấp 1 và cấp 2 chúng mình có văn kể chuyện. Alright? Đúng nào? Narrative usually it is talking about telling a story. Tức là mình kể ra một câu chuyện. There are steps to do that. Có các bước để viết một bài văn kể chuyện. There is such a thing called a format. Và tức là mình có một cái format. Alright. So what is the format you use? Format cho văn kể chuyện chúng mình sử dụng là gì? How many paragraphs? 5, 6, 7? Có bao nhiêu các đoạn văn, 5 hay là 6? Then first paragraph, what you do? Second paragraph, third, and then you must have a conclusion. Và rồi phần đầu tiên sẽ nói về cái gì, phần thứ hai, phần thứ ba, phần thứ tư, và rồi kết luận chúng mình sẽ làm gì. Got it? Hiểu không? Now, of course, this will take another 3 hours to talk about how to write a narrative. Tất nhiên là cái này nó sẽ thêm mất khoảng 3 tiếng nữa để nói cho các em biết cách làm như thế nào để viết một bài văn kể chuyện. But if we run the sessions, then maybe we will do less than 3 hours. Okay, we'll do it a lot shorter. Okay, remember, drink water. Everybody drink water. Các bạn nhớ uống nước đi, uống nước. Alright. Now, second part. Phần thứ hai. So I just gave you a rough idea. The narrative has different parts. What is the style? What is your introduction? How do you begin to talk about the why, the how, and build it up to climax? Tức là đối với cả văn kể chuyện thì các bạn sẽ cần phải biết cấu trúc của nó. Ví dụ như là mình bắt đầu như thế nào, mình nói tại sao, cái câu chuyện diễn ra làm sao, rồi diễn ra cái gì và diễn ra như thế nào, và nó lên đỉnh điểm câu chuyện như thế nào. Alright. So second type. Phần thứ hai, kiểu thứ hai. Wait. I want you to take note why I tell you this. Thầy muốn cho các em nói cho em biết là tại sao thầy nói những điều này. I tell you this because I want you to go and find the format. Thầy muốn các em tìm được format của những cách viết văn. Format, F-O-R-M-A-T. Format, F-O-R-M-A-T. The format of a narrative. Format của bài văn kể chuyện. Okay. Nào. So I want to tell you the first one is called narrative. Đầu tiên đó chính là văn kể chuyện. Telling stories. Kể các câu chuyện. Second one. Kiểu thứ hai. Descriptive. Văn miêu tả. Descriptive means to say you describe something. Tức là chúng ta miêu tả một điều gì. Now, when you write a descriptive, what do you need? Nếu như chúng ta viết văn miêu tả, mình sẽ cần có những cái gì? You will need a lot of adjectives. Mình sẽ cần có rất nhiều tính từ. Okay, in other words, we'll come back to that later on. Then, the third one. Và thể loại thứ ba will be argumentative. Là văn nghị luận. The advantages and disadvantages of mobile phone. Văn nghị luận nghĩa là người ta sẽ nói với các em phân tích về lợi ích, lợi thế và bất lợi của thuận lợi và bất lợi của máy điện thoại chẳng hạn như vậy. The advantages and disadvantages of lockdown a city for COVID. Hoặc rằng là
thuận lợi và bất lợi của việc là mình sẽ cách ly hoặc là phong tỏa thành phố ở trong thời điểm Covid. So argumentative, you must take side. Cho nên là khi chúng ta làm văn nghị luận thì chúng ta sẽ cần phải đi theo một hướng đi cụ thể, tức là nó có một cái điều mà chúng ta sẽ cần phải thảo luận, lập luận với nhau, thì mình sẽ cần phải đi theo một hướng, đó là gì? Last time when I was younger, ngày trước khi mà thầy còn trẻ, the examination question always came out like the advantages and disadvantages of television. Ví dụ người ta hay có, bây giờ thì vẫn vậy đúng không nào? Now it's still like that. Same? Now it's still the same, but the only thing is the topic will be more. No more television. No more television. Internet. Tức là chúng ta khi mà các bạn đi thi IELTS, người ta vẫn hay cho các bạn là advantage and disadvantage của cái gì đấy đúng không nào? Tức là người ta vẫn kiểm tra chúng mình về cái đó, thế nhưng mà chủ đề của chúng mình nó không còn chỉ đơn thuần là TV nữa, bởi vì cái TV của mình bây giờ nó quá thông thường rồi. But you want to know one thing, Miss Hiền just brought up very important point. Thế thì chị Hiền vừa đưa ra một cái ý khá là thú vị. The content can change. Nội dung nó có thể thay đổi. But the format of writing doesn't change. Thế nhưng format viết nó không thay đổi. What I share with you in the super team and now. Những điều mà thầy chia sẻ cho các em ở super team và bây giờ. And in the coaching. Và ở trong coaching. It's going to be for the rest of your life because they don't change. The format doesn't change. Nó sẽ tiếp tục như vậy và nó sẽ duy trì như vậy, nó sẽ duy trì đúng như vậy bởi vì cái format nó không có thay đổi. Okay? So now advantages, disadvantages, the pros and cons. Pros and cons đấy, tức là bao giờ người ta cũng sẽ nói rằng là em đưa ra về, để trong tiếng Anh thế trong tiếng Việt của mình, kiểu trong văn của mình thì cái đề bài nó sẽ bao giờ cũng sẽ khác hơn một chút. The advantages and disadvantages of studying in Vietnam and in America. Tức là trong tiếng Việt của mình thì ví dụ là người ta sẽ nói rằng là có những ý kiến cho rằng đấy, thì theo em ý kiến đó là như thế nào, thì thông thường nó là như vậy, được không nào? Hay là người ta hay nói rằng là đưa ra những cái thuận lợi bất lợi trong việc là học ở Mỹ. Thank you very much for typing in. Format doesn't change. Hey, love you. Next, number 3. Tiếp nhá, điều thứ 3 này. The argumentative, okay? Nhớ là thể loại văn thứ 3 đấy là văn narrative, descriptive, argumentative. And then you have such a thing called expository. Tiếp nữa là một thể loại nữa. Expository means you write to tell people how to do things. Một thể loại nữa chị không rõ nó là như thế nào trong tiếng Việt, thế nhưng mà mình viết cái văn đấy để mình hướng dẫn cho họ cách, tức là mình đưa cho họ cách hướng dẫn, mình đưa cho họ những cái lời chỉ dẫn, thuyết minh. Example. Ví dụ nhá. Example, how to make bún chả. Cách làm bún chả. Step by step. Từng bước một. So that is expository. Thế thì đấy nó được gọi rằng là văn thuyết minh. Chị nghĩ là thuyết minh đúng rồi, thuyết minh chính xác hơn, chính xác. Okay. Cảm ơn em. How to hack wifi of your friends. Làm như thế nào để hack wifi của thằng bạn bên cạnh. That is expository. Thì đấy là văn thuyết minh đấy. How to make a mask using toilet paper. Hay là làm như thế nào để sử dụng giấy vệ sinh để làm khẩu trang. Are you surprised? Em có ngạc nhiên không? Of course, it cannot work. Tất nhiên nó sẽ không có tác dụng. Toilet paper cannot be used. Nhớ nhá là giấy vệ sinh là không được sử dụng làm khẩu trang. But can underwear be used? Nhưng mà đồ lót có dùng được không? Answer is? Câu trả lời là? You find out. Tự đi tìm hiểu. Okay, so you have narrative, descriptive, argumentative, expository. Rồi, chúng mình có 4 loại rồi nhá. Chúng mình có văn kể chuyện này, văn nghị luận này, chúng mình có văn miêu tả này, chúng mình có văn thuyết minh. And the last one will be functional writing. It is. Functional writing means to say, how do you write an email? Đúng rồi, tức là functional writing nghĩa là chúng mình văn ứng dụng, tức là chúng mình viết vào trong việc gửi email như thế nào. Cái này thông thường là trong tiếng Anh nhiều hơn tiếng Việt. How to prepare your resume? Mình sẽ chuẩn bị hồ sơ như thế nào? How do you write a report? Hay là các bạn viết một bản báo cáo như thế nào? How do you write a memorandum? A memorandum, I really don't know how to say that in Vietnamese. Do you know what's a memorandum? No, what is that? To so and so, from so and so, that kind of thing. But never mind. Can you check it out? Memorandum, M-E-M-O-R-A-N-D-U-M. Memorandum. Memo is M-O-M-O. How to write a memo? Memo. Cái này nó sẽ là gì ạ các bạn? Memorandum. Random is
It's random. No, it's a whole word. It's memorandum. Okay? Okay. Never mind. Check it out. Các bạn check cho chị xem nó là cái gì. Memorandum nó là cái gì các bạn? So now you understand that. Written message in business or diplomacy. Okay, memorandum is a written message. It's Used by office. It's in the office. Okay. Các bạn. Very good. Ghi nhớ. Okay. Okay, thank you very much for sharing. Give us a hand. So you see, now you know the different types. So each one has got one. Hey, now to do better in English is a lot easier. Thế thì bây giờ khi mà các bạn biết rõ về các thể loại văn khác nhau rồi thì học tiếng Anh nó sẽ rất là dễ, đúng không? And for each of them, you have got specific steps. Và cứ mỗi một thể loại khác nhau thì đều có các bước và cách viết khác nhau. Okay, you got it? Chúng ta hiểu không nào? All right, another one. Nữa nhá. Then you come to, so you have composition or essay writing. Chúng mình có văn composition or essay writing. No, either it's an essay or a composition. It's the same thing. Okay, một là chúng ta sẽ kiểu viết văn, đoạn văn hoặc là viết luận. Next thing. Tiếp theo. It will be comprehension. Comprehension là đọc hiểu. So when you do comprehension, they give you a passage. Nghĩa là người ta sẽ cho các em một đoạn văn. So you got to read and then you got to answer the questions. Các em sẽ cần phải đọc, rồi xong rồi các em sẽ cần phải trả lời câu hỏi dựa trên những gì các em hiểu được từ đoạn văn. Now this we teach you at the Super Teen Speed Reading. Cái này thầy đã dạy các em ở trong Super Teen trong phần đọc nhanh đấy. All right. So your job is to read the thing and then answer the questions. Công việc của chúng mình là đọc, rồi chúng mình có nhớ không? Tức là chúng mình đọc xong sau đấy là chúng mình sẽ trả lời câu hỏi. When you sit for TOEFL or IELTS, khi các bạn đi thi IELTS hay là TOEFL, you usually have such a thing called a question on inference. Inference, I-N-F-E-R-E-N-C-E. I don't know how to say that in Vietnamese, but we'll let them check. Inference, I-N-F-E-R-E-N-C-E. How to infer something. Ok, tức là tham khảo, rồi chị biết rồi. Tức là làm như thế nào? Có phải tham khảo không nhỉ? How to infer something. Đúng rồi, nếu các bạn check xem chị Hiền nói có đúng không nhá? Tức là khi can you repeat the one? So you see people see that I and Hiền is working so close together. She must be my daughter. Ok, không phải tham khảo, tức là làm như thế nào để người ta liên kết, tức là làm như thế nào để mà người ta đưa ra educated is an educated guess. Suy luận. Ok, cảm ơn em. It's a guess that you have based on the information they give you. Suy luận. Chị cảm ơn cô Linh. Okay. Thank you very much. I love you. All of you are participating so well. Tất cả các em đang tham gia rất là tốt. I'm going to cut short these sessions. Thầy sẽ cắt short phần này. Yeah, so that I can enjoy the excitement. Để mà thầy có thể tận hưởng cái phần excitement của chúng mình. All right. So you see, so you have the essay writing and then the comprehension. Usually they ask you to do that. There's one more thing they ask you to do. Và một cái nữa người ta cũng yêu cầu chúng mình làm. They ask you to summarize. Người ta yêu cầu các em the passage. Tổng kết. Or they ask you to summarize from there to there. Người ta yêu cầu from a certain part to a certain part. Hoặc là người ta sẽ yêu cầu các em tổng kết từ đoạn này đến đoạn kia, chẳng hạn như vậy. Một số đoạn, tức là một bài văn, thế nhưng mà người ta chỉ yêu cầu các em tổng kết một số đoạn thôi. Usually for ICGSE. Thông thường là cái này nó sẽ kiểm tra đối với những các bạn học trường quốc tế thì sẽ trong cái hệ ICGSE là các bạn sẽ được kiểm tra. And the passage they need you to summarize will be about 15 points only. Và với 15 points from that passage. Với cái đoạn văn mà người ta muốn các bạn tổng kết lại thì thông thường mất tầm khoảng là có 15 ý thôi, thế thôi. And there will be steps to do that. Và rồi có các bước để thực hiện. Okay? Đúng nào? So one more point. Một ý nữa nhá. So there was a Super Teen resource. Có một bạn Super Teen. His name is Lê Huy. Đây là Lê Huy. Okay. He say I'm sitting for this TOEFL exam. Bạn nói là bạn đã chuẩn bị thi TOEFL. How should I prepare for it? Thì chuẩn bị như thế nào, ôn luyện như thế nào? So I want you to do one thing for all of you who are preparing for IELTS or TOEFL. Thầy muốn tất cả các bạn, với những bạn nào đang ôn luyện IELTS hoặc TOEFL. Lê Huy, are you there? Lê Huy, em còn đang nghe thì nói không? If you are there, type me your name. Lê Huy có đang ở đây không? No, he's sleeping.
All right, let's go. Now, so to do this, you ask how do I do well? Và rồi chúng mình sẽ hỏi là đối với IELTS hay là TOEFL ấy, làm như thế nào để mình có kết quả thi tốt? To do well, first you must know what they test you, how they test you. Thứ nhất, các em sẽ cần phải biết người ta kiểm tra mình cái gì và người ta kiểm tra mình như thế nào. So there is a section called speaking. Có một phần được gọi là speaking, bài kiểm tra nói. So what do they test you? What do they test you? Người ta kiểm tra em cái gì ở trong bài speaking? Phải nhớ, phải biết. And then, và rồi how do they test you? Người ta kiểm tra em theo kiểu như thế nào? Like in Hong Kong. Ví dụ như Hồng Kông. To test conversational English. Để kiểm tra về phần giao tiếp. They call it oral. Người ta nói là bài kiểm tra nói. It is always a session where two students go in there and they do the test. Thì luôn luôn là phải có hai học sinh, hai thí sinh đi vào bên trong và rồi nói chuyện với nhau để người ta kiểm tra, chứ không phải là một thầy một trò. So your job must know how to make a conversation between two people. Cho nên công việc của mình là sẽ cần phải biết cách làm như thế nào để mà nói chuyện tương tác với hai người. Interesting. Thú vị đúng không nào? So first thing, go into your TOEFL or your IELTS. Look at one. If they test you on speaking, what they test you, how they test you. Nếu như mà các bạn thi IELTS hay là TOEFL, nhìn xem là cái hình thức người ta kiểm tra chúng mình là như thế nào. When it comes to writing skill, đến phần kỹ năng đọc, what do they test you? How do they test you? Người ta kiểm tra em cái gì và người ta kiểm tra em như thế nào, có bao nhiêu bài viết. For TOEFL, one of the things they want to test you is called paraphrase. TOEFL, một trong số những phần mà người ta muốn kiểm tra các bạn được gọi là paraphrase. How do you do paraphrase? Chúng mình làm paraphrase như thế nào? Alright. So it is a skill. That means to say you need to learn the step on how to do those. Tức là nó có kỹ năng và nó có các bước để mình cần phải thực hiện. Alright. So for me, that one major skill I have. Vậy thì với thầy nhá, cái kỹ năng chính mà thầy có, một kỹ năng chính mà thầy có. And that has allowed me to earn a simple living. Mà đã cho phép thầy được kiếm một cái khoản tiền đơn giản, nho nhỏ cho cuộc sống của thầy. That has allowed me to get my own education. Và cũng giúp cho thầy có được cái giáo dục của chính bản thân. That also has given me the powerful tools to learn all different topics. Và cũng cho phép thầy đó là một cái công cụ để học tất cả những chủ đề khác, những kiến thức khác. And from there, và rồi từ đấy, I went on to study business. Thầy tìm hiểu, học tập liên quan đến kinh doanh. I went on to study marketing, về marketing, advertising, quảng cáo, psychology, tâm lý học, personality psychology, hay là tâm lý học về nhân cách. So many things. Có rất là nhiều cái. So start with one important skill and then you can develop all other skills. Vậy thì bắt đầu với một kỹ năng mình thuần thục làm chủ kỹ năng đó trước, rồi mình sẽ chuyển sang những kỹ năng khác. For all of us. Với tất cả chúng mình ở or đây. rather for all of you. Tất cả các em ở đây. The important thing is number one. Quan trọng nhất, điều thứ nhất. Make sure that you are really good with your language. Đảm bảo là mình phải rất là tốt trong ngôn ngữ của mình. Vietnamese or Việt, English, hoặc Japanese, Anh, hoặc tiếng Nhật, or other languages. Bất kể những cái ngôn ngữ nào khác. Second one. Điều thứ hai. Be very good in your mathematics. Giỏi trong toán. These are the two. Đây là hai điều. The foundation. Kiến thức cơ bản. And then the next thing is your creativity. Tiếp theo, khi các bạn có kiến thức cơ bản rồi thì các bạn bắt đầu mới có thể sáng tạo được. These are three very important skills. Đó chính là ba kỹ năng quan trọng của chúng mình. Okay? Đúng nào? So, from there, let me just summarize a little bit. Để tổng hợp cho các bạn một chút nhá. Another question they ask me is that how do you actually have your passions with the work? Một câu hỏi nữa các bạn hay hỏi thầy rằng là làm như thế nào để mà có đam mê cho công việc. One of the reasons that I get so excited about my job, my work with the super team. Một trong số những cái điều mà làm cho thầy cảm thấy rất là hứng thú và luôn luôn thích thú khi mà và luôn luôn có nhiệt huyết khi mà dạy các bạn super team đó. It's not because I am very good at the work. Không phải là bởi vì thầy giỏi trong cái lĩnh vực này. It's because I know how to do the work. Mà là thầy biết cách làm như thế nào để thực hiện những công việc này. First, I become good at it first. Đầu tiên các em phải giỏi về cái đó trước, giỏi về chuyên môn của mình trước, giỏi về kỹ năng của mình trước. When I becomes good,
And I get better and people recognize me and say, hey, you're good. Khi mà mình giỏi và rồi người khác nhận ra được cái khả năng, cái nỗ lực của mình thì lúc đấy mình thấy là mình cũng tốt đấy chứ. That continues. I continue with the process of learning. Thế thì chính bởi vì như vậy mà thầy tiếp tục cái quá trình học hỏi. When I continue with the process of learning, I become even better. Thế thì khi mà thầy tiếp tục với quá trình học hỏi thì thầy trở nên tốt hơn. And so it has become my passion. Vậy thì nó trở thành cái đam mê của thầy. And for me, my career and my passion is the same. Vậy thì với thầy định hướng nghề nghiệp cũng như là đam mê nó là một. So I'm a very happy person. Cho nên thầy là một người rất là hạnh phúc. Happy in doing what I love to do. Hạnh phúc ở trong cái khía cạnh là thầy được làm điều mà thầy yêu thích làm. So it's the same thing. Cũng tương tự như vậy. Not all of you are going to be English teacher. Không phải tất cả các em sẽ trở thành giáo viên dạy tiếng Anh. But what is that one skill that you're very good at? Thế nhưng có một kỹ năng gì mà mình rất giỏi? What about cooking? Nấu nướng thì sao? Hey, today I actually cook for the resources. Hôm nay nha, thầy nấu cho các bạn resource nha. I cook eggs. Thầy nấu trứng nha. Just one thing, eggs. Chỉ mỗi trứng thôi nhá. You understand what I'm talking about? Hiểu nào. So from there, it allows me to go out. Thế thì từ đấy là cho phép thầy rằng là go out, meaning go out to try other cooking. Thế thì chính bởi vì như vậy mà đã cho phép thầy là thử nhiều hơn những cái thể loại nấu nướng khác. So it is very important for us next sessions that we want to work on. Cho nên là đấy có thể sẽ là một trong số những cái phần mà lần tới chúng mình sẽ nói đến. Will be about your put chart. Là sẽ đến phần podcast, các em cần phải sử dụng podcast. Yes, we are all going back to school. Chúng ta đều cần phải quay trở lại trường. We are going back to school, and so what we need to do is to begin to plan. Là chúng mình sẽ cần phải bắt đầu lên kế hoạch. To plan for the next 1 year. Lên kế hoạch cho một năm tới. Now, I have two important messages for this. Thầy có hai cái thông điệp quan trọng trong phần này. Number one. Thứ nhất. COVID has allowed us. COVID slowed down the whole world. COVID nó làm chậm cả thế giới chứ không chỉ có mỗi Việt Nam mình. Okay, it slows down the whole world. Cả thế giới phải chịu đựng. But what it does do is. Thế nhưng mà COVID có một điều mà nó đã làm là. For us who wants to learn. Nếu như đối với những người mà chúng mình muốn học hỏi. For us who wants to explore new things. Muốn khám phá những điều mới. It's a perfect time. Thì giai đoạn này chính là thời điểm hoàn hảo nhất. Especially the young people. Đặc biệt là những bạn trẻ. Alright. I also think that all of us should begin to look at artificial intelligence. Tất cả thầy nghĩ rằng là tất cả chúng mình nên học về nên tìm hiểu về trí tuệ nhân tạo. How to use digital world to help us. Làm như thế nào để mà tận dụng được thế giới công nghệ để có thể giúp chúng ta trong công việc. That is something that we need to take this time to learn. Đấy là điều mà ở chính giai đoạn này các em có thể sử dụng để mà chúng ta có thể học hỏi. Because bởi vì artificial intelligence, anything to do with Internet of Things, these are the things that are going to affect our life. Trí tuệ nhân tạo hay là về Internet of Things, những điều đó sẽ ảnh hưởng đến cuộc sống cũng như là công việc về sau này của các em. So, for those of us, vậy thì với những người, for those of you, với những em, that if you are not good in English, Vietnamese, Maths or any of the subjects, mà chúng mình đang không tốt trong một trong những môn học hiện tại bây giờ các em đang học, take this time, dành thời gian này, spend a lot of time learning it, dành thật nhiều thời gian, khoảng thời gian này để học, bổ sung lại kiến thức của chính bản thân mình. Okay? Được không? Just do that. Nhớ nhá. For me. Với thầy. For me, okay? Với thầy nhá. Do it for me. Làm cái đấy cho thầy. Alright. Vì thầy. Reason. Lý do. If you spend the time with but what happened to the rest of the people? Vậy thì đối với những người khác thì sao? The rest of the people in the world is a lot of the time they say, hey, COVID slow down everything, so let's play more game, let's watch more movies. Rất nhiều những người ta suy nghĩ rằng là chính bởi vì COVID làm trì hoãn tất cả mọi thứ, cho nên là bây giờ thời gian của mình nghỉ ngơi, mình xem TV nhiều à? Don't do that. Đừng làm như vậy. Other people, well, you see, you must be prepared to do what other people are not prepared to do, and so that you can have the things that you want to have, the rest of the people cannot have. Các em sẽ cần phải sẵn sàng làm những cái việc mà những người khác họ không sẵn sàng làm, để rồi về sau này các em có những cái thứ mà người khác không có.
So when now you are learning all the things and the rest of the people are not, you move ahead. Vậy thì bây giờ mình đang làm những cái điều mà những cái người khác các bạn không có làm thì các em đang tiến lên. Now, I have a student. Thầy có một bạn học sinh in Hong Kong. Ở Hồng Kông. I asked him, what's your ambition? Thầy mới hỏi là đam mê của em là gì, tham vọng của em là gì? He said, my ambition is to become a postman. Hy vọng tham vọng của em là trở thành một người đưa thư. I said, what do you mean? Thầy mới hỏi là đưa thư cái gì? Postman. Đưa thư ấy. I said, what do you do? Đưa thư thì làm cái gì? Thầy mới hỏi. He said, I send email. Thì sẽ gửi email. Because what happened to him is that he is actually not doing the things that is going to lead us to the direction in the future. So I said direction is more important than activities. So now, even if you learn all these things, like for instance, all those things I share with you are going to be so very important for you 10 years, 20 years, 100 years from now, won't change. Vậy thì những điều ví dụ như là các bạn mà muốn làm người đưa thư chẳng hạn, thế thì những điều bạn ấy mong muốn nó sẽ không phù hợp và nó sẽ không dẫn đến cái chiều hướng phát triển của tương lai. Vậy thì như thầy nói ra là hướng đi của mình nó quan trọng hơn rất là nhiều so với những cái hoạt động. Toàn bộ tất cả những cái điều các bạn học đang hiện tại bây giờ 10 năm tới, 20 năm tới hay là 100 năm tới nó sẽ không có thay đổi. And if you still think that you go and have the job of a postman and send email, I'm going to knock your head. Bạn nào trong cái số này mà chúng mình muốn làm người đưa thư rồi xong rồi là gửi email chứ là thầy đấm đầu đấy. Okay. Okay. Now let's move on. Mình tiếp nhá. So make sure that we do something, learn. Take this time to really learn. Dành thời gian này để học. Learn something that is related to your direction. Học những thứ mà liên quan đến cái hướng đi của mình. But how to do that? Nhưng làm thế nào để có thể biết được hướng đi? Okay, on a serious note now, bây giờ thầy lưu ý cho phần quan trọng này. For those of you who are 16 years old. Với những bạn đang 16 tuổi. Now you want to prepare to go to the university. Mình muốn ngay từ thời điểm này mình sẽ cần phải chuẩn bị học ở trường đại học rồi. 18 years old. Khi chúng mình 18 tuổi. Now I want you to make appointment with either Miss Hoa or Miss Thơm so that you can have a Zoom meeting with me, Miss Hiền, your dad and mom, and you. If you don't want your dad and mom, then you can still Zoom with us first. But your career direction, your education directions will be affected. Will have to depend on your dad and mom's direction. Vậy thì các bạn, với những bạn hiện tại bây giờ đang 16 tuổi, nếu như các em muốn sớm hơn thì là khoảng 15 tuổi, thì lúc đó các bạn nên, nếu như các bạn vẫn chưa rõ ràng về hướng đi của mình hoặc là có rồi nhưng vẫn muốn cần cái sự tham khảo từ phía bên thầy á, thì liên hệ trong thành phố Hồ Chí Minh, liên hệ với cả chị Hương, trong ngoài Hà Nội thì sẽ liên hệ với cả chị Hoa để mà mình có thể sắp xếp một buổi gặp Zoom cùng với thầy. Nếu như các bạn muốn hỏi ý kiến thầy trước mà không có ba mẹ của mình thì liên hệ với cả nói với cả chị Hoa trước. Thế nhưng hãy nhớ một điều, hướng đi lựa chọn nghề nghiệp của các bạn như thế nào nó đều ảnh hưởng, và những quyết định của ba mẹ như thế nào cũng sẽ ảnh hưởng đến cái hướng đi của chúng mình. Cho nên là cả kể thầy nói chuyện riêng với các bạn nhưng mình vẫn sẽ cần có một buổi để nói chuyện chung với cả ba mẹ các em. Okay. So we are going to meet again on the 17th. We are going to meet again on the 17th of August. 17, tức là vào tuần next week. Next week, yeah. Tuần sau lại gặp lại nhau. And so that on the 17th of August, we will get an email sent to you because you need to begin to prepare your put chart. Bởi vì thầy muốn là các em sẽ cần phải chuẩn bị cho cái put chart của mình, sử dụng put chart để lên kế hoạch một năm tới cho các em. And for those of you who want to talk about going to universities, going to colleges, what course to take. Và với những bạn mà muốn tìm hiểu xem mình học ngành nào, học một trường đại học nào, các thứ như vậy. And what I would like to do is to have you contact us and so prepare your put chart. Vậy thì thầy muốn là các em sẽ liên hệ với các chị như chị Hoa và chị Hương, rồi xong sau đấy rằng là chuẩn bị cái put chart của mình để thầy giúp cho các em lên kế hoạch nghề nghiệp cho chính bản thân. By the way, mà right now there is a group of very dedicated resources outside of this room. Hiện tại bây giờ ở ngoài phòng này có một nhóm các bạn resource đang rất là cống hiến thời gian của mình đang làm. Is helping us to get clear with some of the things about your profiling. Giúp cho về việc rõ ràng trong về việc là bản báo cáo của chúng mình trong về phần bài test của các em. Okay,
Okay. So 17th of August, your school reopened already. Is it true? 17 tháng 8 một số 17 trường, is some of them have started. oh, okay. Never mind. If you cannot meet me on the 17th, text us. We will make arrangement. Nếu như chúng mình mà không có gặp được thầy vào ngày 17 tháng 8, tức là không xem được cái buổi đó của thầy vào 17 tháng 8 á, thì liên hệ cùng với cả chị Hương và chị Hoa. Thế nhưng mà thầy sẽ hướng dẫn cụ thể lại cho các bạn cách làm như thế nào để sử dụng cái podcast để mà mình lên kế hoạch của mình trong một năm tới. We do that part so that why is it important for us to do that? Tại sao nó quan trọng chúng mình cần phải thực hiện? Because the session I'm going to do with you will last for 3 hours. Bởi vì phần mà thầy sẽ hướng dẫn cho các em là sẽ kéo dài trong vòng 3 tiếng. At the end of which I want you to be able to come up with a routine. Cuối cùng và thầy muốn cho các em sẽ cần phải đưa ra được một cái thói quen công việc hàng ngày của mình. Something that you do every day. Nghĩa là mình sẽ cần phải làm việc hàng ngày để giúp cho các em đạt được mục tiêu của mình. Just get up and do it. Chỉ có thức dậy và làm thôi. Get up and do it. Thế thôi. Sleep, get up and do it. Ngủ, thức dậy và làm. Just do. Làm. Because bởi vì where focus goes, energy flows, result shows. Tập trung ở đâu, năng lượng chảy vào đó và kết quả sẽ cho thấy rất là rõ. Remember the bottle? Có nhớ cái bình nước không? I want to share something with you personally. Thầy muốn chia sẻ cho các bạn một điều cá nhân của thầy. Because what happened was during the COVID sessions. Bởi vì ở trong cái giai đoạn COVID á. During the COVID sessions in Singapore, we are not allowed to go to the gym. Ở Singapore cho nên là thời điểm đấy là mọi người không được đi tập gym, không được đi ra ngoài. So I did not go to the gym to work on my body for about 3 months. Cho nên là thầy đã không đi ra khỏi nhà đi tập gym trong suốt 3 tháng. But that 3 months I spend a lot of the time reading research papers and all that. Nên trong khoảng 3 tháng đó thầy dành thời gian để nghiên cứu rồi đọc và các bài các article ra các thứ. You see this part? Nhìn thấy phần này không? More shiny, right? Có thấy sáng hơn không? Bóng hơn không? That shows that a lot of knowledge got inside. Nghĩa là có nhiều kiến thức vào đầu hơn rồi đấy. Okay. Now, but the point I like to make is because I did not go to the gym. Thế chính bởi vì là thầy không quay trở lại phòng tập gym trong suốt 3 tháng. I could not do the bench press. Thầy không làm bài tập bench press, tức là bài tập ép ngực. But I discovered after 3 months my muscle actually begin to shrink. Thế thì sau khoảng 3 tháng nếu như không có luyện tập như vậy, cái cơ của thầy nó co lại. But the last 1 week, nhưng trong một tuần, I went back to the gym again. Thầy quay trở lại, một tuần vừa rồi thầy quay trở lại ngày nào cũng đi tập gym. Every day I go back. Ngày nào cũng đi tập. I'm quite happy to tell you that. See my chest? Thấy không? Now, so where focus goes, energy flow, result shows. Nhớ nhá là tập trung ở đâu, năng lượng chảy vào đó và kết quả thì cho thấy rất là rõ. No, we're not getting COVID-19. Không có đâu, không bị Covid đâu. In Vietnam, everybody work hard. Tất cả ở Việt Nam, mọi người ở Việt Nam ai cũng đều có ý thức và chăm chỉ cả. COVID-19 will not be there. Covid sẽ không có ở đấy. So important. The 17th of August, we will do the PERT chart. 17 tháng 8 là thầy sẽ hướng dẫn lại cho các em về cách làm nào lên kế hoạch 1 năm sử dụng PERT chart. I will send the questions to you so that you can get ready first. Thầy sẽ gửi cho em những cái câu hỏi để các em chuẩn bị sẵn sàng trước. And then the next thing is we finish the PERT chart. Then you actually know you can put everything into a routine. You get up and you do. And when you take the action, you will get the results. Vậy thì khi mà chúng ta đã rõ ràng về cái hướng đi của mình rồi, mình điền nó vào trong cái bản PERT chart của mình á, và rồi xong sau đó chúng ta thực hiện thì khi đó chúng ta rõ ràng hơn, chúng ta biết rõ hơn mình đạt được mục tiêu của mình. So when I went back to the gym, I worked on the right part with the right weights. What happened is that part of the body grow again. Vậy thì ví dụ như là thầy biết được cái hướng đi của thầy và thầy tập trung vào trong cái năng lượng của thầy vào trong đó thì cái phần cơ đó của thầy nó tăng lên, tiếp tục phát triển. Very important to focus. Rất quan trọng là phải tập trung. One more thing to share with you. Một điều nữa thầy muốn chia sẻ. During the last few months, I have trained myself to be able to run in 70 minutes. I run 12 kilometers. Và trong suốt khoảng thời gian vừa rồi ở Covid, thầy huấn luyện bản thân thầy chạy tất cả là 70 minutes, 12 kilometers, 70 phút trong vòng 12 km trong vòng 70 phút. So
pretty good for me. But you see, I want to emphasize that where focus goes, energy flow, result shows. Thế thì như vậy khá là tốt cho thầy, cho nên là nhớ cái câu hỏi, nhớ cái câu nói của thầy, tập trung vào đâu, năng lượng chảy vào đó và kết quả sẽ cho thấy rất rõ. So we must be prepared to push ourselves. Cho nên mình sẽ cần phải sẵn sàng để thúc đẩy chính bản thân mình. You are my friend. Các em là bạn của thầy. All of you have an old friend. Tất cả các em đều có một ông bạn già. Okay? And so please remember, contact me. Nhớ là liên hệ với thầy. I am yours. Thầy là của các em hết. So please come, and so that we can work together, so that I can use my years of knowledge to actually help you. Please just feel free to text me. Feel free to contact me. Nhớ là nhắn tin cho thầy, đừng cảm thấy phiền, đừng sợ rằng là thầy có nhiều người thế khác. Nhắn tin cho thầy, nếu như các em có bất kỳ thắc mắc gì nhắn tin. Develop one skill. Phát triển một kỹ năng. Then develop many skills. Và rồi từ đó phát triển thêm nhiều những kỹ năng nữa. Until I see you on the 17th again. Lần tới hẹn gặp lại các em vào ngày 17 tháng 8. So remember, wear mask. Nhớ là phải đeo khẩu trang khi ra ngoài, Wash your hands. rửa tay nữa. And social distance. Và rồi sau đó rằng là giữ khoảng cách. Because when every Vietnamese do that, bởi vì nếu từng người Việt Nam của chúng ta làm như vậy, in just 2 weeks, thì trong vòng khoảng 2 tuần thôi, all the COVID actually be controlled. Thì toàn bộ tất cả những người mà bị Covid hay là cái tình trạng Covid của mình cũng sẽ được kiểm soát thật là nhanh. Every one of us do our job. Tất cả mỗi một người chúng ta đều cần phải hoàn thiện việc của mình. And then it will be okay. Và như vậy thì sẽ ok. I know America is a problem. Thầy biết là hiện tại bây giờ Mỹ đang gặp rất là nhiều vấn đề. Because in America they don't understand the word called social responsibility. Bởi vì họ không hiểu được một cái từ khái niệm đó chính là trách nhiệm cho xã hội. Social responsibility means trách nhiệm cho xã hội đấy là bởi vì number one, điều đầu tiên, whatever action one person do will affect the whole society. Bất kể một điều gì mà chúng ta làm nó đều ảnh hưởng đến những xã hội xung quanh và cuộc sống của mình, đều ảnh hưởng đến cộng đồng xung quanh của mình. I think you don't go back to America. Thầy nghĩ là năm nay chúng ta không nên quay trở lại Mỹ. I think if you can take a gap year, take a gap year. Nếu như có thể có được một năm gap year, tức là cái năm này chúng mình không quay trở lại trường, thì nên sử dụng cái năm đó. If you go back, if you study online, must as well study online here. Nếu như mà quay trở về kia học cũng vẫn là học online thì học ở Việt Nam đi, đừng có quay trở về. Vietnam is the safest place. Việt Nam là cái nơi an toàn hơn rất là nhiều. Okay? So people ask me, what's my goal? Và rồi người ta hỏi thầy là mục tiêu của thầy là gì? In our group of friends, we have a joke. Trong một cái nhóm bạn thì bạn bè của thầy bắt đầu mới có một cái câu chuyện là như thế này. Our goal is that on next Tet holiday we will still be able to see each other. Vậy thì mục tiêu của bọn thầy đấy là Tết năm sau vẫn có thể gặp lại được nhau. So our job, stay healthy, fit. Công việc của tất cả chúng mình là sẽ cần phải giữ gìn sức khỏe. Okay, so take a gap year. Don't worry. Learn as much as you can now and following the things that we talk about. Vậy thì với các bạn mà hiện tại bây giờ mình đang ở Việt Nam mà chúng ta không quay trở về Mỹ được nếu như mà em muốn biết nhiều hơn cái hướng đi của mình như thế nào thì liên hệ với cả thầy, liên hệ với các chị Hoa, liên hệ với chị Hương để mà có thể nói chuyện rõ hơn về cái hướng đi của em trong một năm tới. Bởi vì nếu như mình về Mỹ hiện tại bây giờ các em cũng sẽ phải quay trở lại đó và học online, chứ nó sẽ chưa thể nào mà ổn định được, và cả kể nếu như trường có mở các em có dám đi học hay không, đấy là cái câu hỏi. Cho nên là có bất kể vấn đề gì liên quan đến về trường học, liên hệ với thầy trước khi đưa ra quyết định, còn nếu như không, một năm chúng ta sẽ bị lãng phí rất là nhiều thứ. Can we see who's online? You want to log out and zoom in again. No, we do it another time. We do it another time. All right, we do it another time. On the 17th, I see you. 17 nhá, ok nhá, hẹn gặp lại các em. Nhớ chuẩn bị post chat. Remember, the post chart is to get everything down into small steps, and you just do the small step as your routine. You get results. Nhớ chuẩn bị post chat để cái post chat đó chúng ta đưa vào trong những hành động nhỏ, và rồi xong sau đó là mình bắt đầu thực hiện luôn từ những hành động mà mình đã lên kế hoạch. It's a very important session. Đấy là một phần quan trọng ngày 17 đấy nhá. I want to see you. Thầy muốn gặp tất cả các em. I miss you. Thầy nhớ tất cả các bạn. I love you. Thầy nhớ tất cả các em. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Okay, ciao.
Bye bye. Các bạn check out, các bạn check out, các bạn viết tên và check out chị nào, viết tên check out. Okay, do your work, okay? Bye bye. Do your work. Bye bye. Bye bye. Goodbye. Bye bye. Goodbye. Bye bye.